Em xin phép các anh chị trong panelist chúng ta mở camera. Kính thưa quý vị doanh nghiệp, nhằm hỗ trợ thông tin cụ thể và thiết thực cho các doanh nghiệp kinh doanh thực phẩm, đồ uống, vật tư y tế và đồ bảo hộ cá nhân liên quan đến việc xin chứng nhận FDA khi xuất khẩu vào thị trường Hoa Kỳ, những quy định mới của luật hiện đại hóa an toàn thực phẩm, dược phẩm đối với hàng nhập khẩu của Cơ quan Quản lý An toàn thực phẩm dược phẩm Hoa Kỳ FDA, cơ hội bán hàng toàn cầu thông qua nền tảng trực tuyến Amazon.com. Cục xúc tiến thương mại Bộ Công Thương phối hợp với Hội Lương thực Thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh, Amazon Global Selling Việt Nam, Tập đoàn Registrar Corp, đơn vị tư vấn FDA và các cơ quan liên quan tổ chức hội thảo trực tuyến cơ hội xuất khẩu thực phẩm, đồ uống và thiết bị y tế sang Hoa Kỳ và những yêu cầu của Cơ quan Quản lý An toàn thực phẩm dược phẩm FDA đối với hàng nhập khẩu. Về tham dự chương trình hôm nay, ban tổ chức xin được trân trọng giới thiệu sự hiện diện của các quý vị khách quý. Về phía Bộ Công Thương, Cục xúc tiến thương mại xin được trân trọng giới thiệu bà Bùi Thị Thanh An, Phó Cục trưởng Cục xúc tiến thương mại. Chúng ta đang ở đầu cầu Thành phố Hồ Chí Minh. Về phía các diễn giả ở đầu cầu Hoa Kỳ, xin được trân trọng giới thiệu ông Theobald Marco, chuyên gia cao cấp công ty Registrar Corp Hoa Kỳ. Mr. Theobald Marco from Registrar Corp US. Bà Nguyễn Bá Thiên Thư, trưởng đại diện công ty Registrar Corp tại Việt Nam. Về phía đại diện Amazon Global Selling xin được giới thiệu ông Lê Minh Thành, quản lý tài khoản cấp cao Amazon Global Selling Việt Nam, cùng các đại diện đến từ Amazon cũng tham dự chương trình ngày hôm nay. Mở đầu chương trình, ban tổ chức xin được trân trọng giới thiệu bà Bùi Thị Thanh An, Phó Cục trưởng Cục xúc tiến thương mại sẽ có đôi lời phát biểu khai mạc. Xin được kính mời. Kính thưa quý vị đại biểu, đại diện các doanh nghiệp, các diễn giả. Đầu tiên, thay mặt Cục xúc tiến thương mại Bộ Công Thương, tôi xin nhiệt liệt chào mừng các quý vị đại biểu đã tham dự buổi hội thảo trực tuyến với nội dung cơ hội xuất khẩu thực phẩm, đồ uống và thiết bị y tế sang Hoa Kỳ, cũng như những yêu cầu của Cơ quan Quản lý Thực phẩm, Dược phẩm, viết tắt là FDA, đối với hàng nhập khẩu vào thị trường. Như chúng ta đã biết, thì Hoa Kỳ vẫn là thị trường xuất khẩu chủ lực và thặng dư thương mại cao nhất đối với Việt Nam hiện nay trong tất cả các ngành hàng. Và vị trí này được duy trì trong suốt 10 năm gần đây. Theo thông tin từ Tổng cục Hải quan vừa công bố, thì trong 9 tháng đầu năm nay, tổng kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang Mỹ đạt 68,87 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 26% so với cùng kỳ năm 2020 và chiếm 28,6% tổng kim ngạch xuất khẩu của cả nước. Hoa Kỳ vẫn hiện là thị trường lớn nhất của Việt Nam. Tuy được đánh giá là một trong những mặt hàng xuất khẩu tiềm năng và có thế mạnh của Việt Nam sang Hoa Kỳ, nhưng hiện nay nhóm hàng thủy sản, nông sản, thực phẩm
vẫn còn gặp những khó khăn nhất định. Cụ thể là đợt dịch Covid-19 lần thứ tư diễn biến phức tạp, lây lan nhanh đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến hoạt động sản xuất, lưu thông và tiêu thụ cũng như xuất khẩu nông sản trong nước. Bên cạnh những cái khó khăn trong việc gia tăng năng lực sản xuất trong nước, các sản phẩm này của Việt Nam hiện cũng gặp phải những yêu cầu kỹ thuật khắt khe của thị trường. Nguyên nhân chủ yếu là do các doanh nghiệp Việt Nam chúng ta chưa tiếp cận toàn diện cũng như là hiểu biết cặn kẽ những quy định cập nhật về an toàn thực phẩm, dược phẩm khi xuất khẩu vào thị trường này, cũng như những quy trình thủ tục. Bên cạnh đó thì thời gian vừa qua thì cũng có rất là nhiều doanh nghiệp Việt Nam đã kịp thời nắm bắt được cơ hội xuất khẩu các sản phẩm về vật tư y tế, đồ bảo hộ cá nhân cũng như dược phẩm khi tình hình đại dịch diễn ra phức tạp tại Hoa Kỳ cũng như nhiều nước trên thế giới. Tuy nhiên, đối với các sản phẩm này, để xuất khẩu được vào thị trường Hoa Kỳ cũng đòi hỏi phải đáp ứng rất là nhiều tiêu chuẩn cũng như là quy định và thủ tục phức tạp. Vì vậy, với mong muốn là có thể là hỗ trợ doanh nghiệp tăng cường xuất khẩu vào thị trường Hoa Kỳ đối với các mặt hàng nói trên, làm thế nào để giúp doanh nghiệp nhanh chóng có được những cái thông tin, khắc phục những cái bất cập đấy cũng là yêu cầu trước mắt và là vấn đề xuyên suốt trong cái quá trình có thể hỗ trợ doanh nghiệp để xuất khẩu các mặt hàng này thị trường Hoa Kỳ. Với mong muốn đấy thì Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương phối hợp với các cái đơn vị hữu quan tổ chức hội thảo trực tuyến ngày hôm nay. Hội thảo nhằm mục đích phổ biến những quy định được cập nhật mới nhất về luật vệ sinh an toàn thực phẩm, dược phẩm của cơ quan quản lý an toàn thực phẩm dược phẩm Hoa Kỳ FDA, giúp cho các doanh nghiệp xuất khẩu Việt Nam đối với mặt hàng nông lâm thủy sản, thực phẩm, vật tư y tế, rút ngắn được thời gian làm thủ tục nhập khẩu, đăng ký giấy phép, đồng thời tránh được những rủi ro trong hoạt động xuất khẩu vào thị trường Hoa Kỳ. Ngoài ra thì các doanh nghiệp cũng có thể có cơ hội gia tăng xuất khẩu và phát triển thương hiệu thông qua các cái hoạt động khác như là kênh bán hàng toàn cầu Amazon.com. Hội thảo cũng sẽ tư vấn cách thức triển khai và những hỗ trợ trực tiếp từ đại diện Amazon Việt Nam. Tôi hy vọng qua hội thảo này các doanh nghiệp chúng ta có thể có được cung cấp một số thông tin cụ thể, thiết thực để có thể áp dụng vào thực tế hoạt động của đơn vị mình, nhằm có thể tạo điều kiện thuận lợi và đáp ứng tốt hơn những quy chuẩn mà thị trường Hoa Kỳ đặt ra. Nếu có được những sản phẩm thâm nhập và đứng vững ở thị trường khổng lồ này thì xem như doanh nghiệp chúng ta cũng có thể được cấp giấy thông hành vào các thị trường khác. Điều này sẽ nhân lên thành quả xuất khẩu của Việt Nam vào thị trường Hoa Kỳ nói riêng cũng như là nói chung. Nhân dịp này tôi cũng xin chân thành cảm ơn sự phối hợp hỗ trợ của Hội Lương thực Thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh, đại diện công ty Regista Corporation, đại diện Amazon Global Selling Việt Nam đã phối hợp với chúng tôi tổ chức buổi hội thảo ngày hôm nay, và rất là cảm ơn các doanh nghiệp đã tham gia chương trình. Với mong muốn đấy thì tôi xin tuyên bố khai mạc hội thảo trực tuyến ngày hôm nay. Xin chúc hội thảo chúng ta thành công tốt đẹp, cũng như chúc các chuyên gia sẽ thuyết trình tốt nhất và các doanh nghiệp chúng ta cũng nắm bắt được cụ thể và hữu ích nhất. Xin trân trọng cảm ơn. Xin được trân trọng cảm ơn phần phát biểu vừa rồi của bà Bùi Thanh An, Phó Cục trưởng Cục Xúc tiến Thương mại. Và tiếp theo chương trình sẽ là những phần trình bày, trao đổi và chia sẻ những nội dung liên quan đến các cái tiêu chuẩn kỹ thuật khi xuất khẩu của một số mặt hàng liên quan vào thị trường Hoa Kỳ. Đầu tiên thì ban tổ chức xin được kính mời ông Gilbert Marco, chuyên gia cao cấp công ty Regista Corp, sẽ trình bày qua webinar tại Hoa Kỳ, sẽ trình bày về tiêu chuẩn FDA đối với mặt hàng khẩu trang, đồ bảo hộ cá nhân, vật tư y tế, dược phẩm khi xuất khẩu sang thị trường Hoa Kỳ. Xin được kính mời ông. Mr. Marco, are you ready? Yes, I'm ready. Yes. Is there a possibility to share my screen with you? Yes, it's working on. Yeah. Kính thưa quý vị doanh nghiệp, vì để đảm bảo thời lượng chương trình nên phần trình bày của diễn giả Marco sẽ được trình bày bằng tiếng Anh. Sau đó thì đại diện Regista Corp Việt Nam ngay sau phần trình bày này sẽ có những giải đáp cũng như là giải thắc mắc cụ thể cho quý vị doanh nghiệp. Xin cảm ơn.
Yeah, welcome, and thank you for choosing Registra Corp to give that presentation about medical devices and drugs regulated by the FDA here in the US. Here's a short overview over the topics that we are going over. So we are starting with a general overview about medical devices requirements, what you have to do to bring medical devices onto the commercial market here in the US, a short overview over drug regulations. Then we will short jump into the enforcement during COVID-19 and what was done and changed on the regulations. And then beyond that, we will talk about hand sanitizers, mask and gloves, a little bit more into detail. And then we have also a short section where I definitely can try to answer as much questions as possible from everyone. Please understand that this is really a lot of different topics here, and we were definitely not able to get too much into details here. So even if we might even not able to answer all your questions today, please reach out to Registra Corp if you have questions. If it's a general question about the requirements, then that is definitely fine. Also, if you like to give us more details and you have a question that is more really about what you are doing, what your company is doing, then please give us as much background on that question as possible, so we can really give you an answer that fits for you and not a general answer to that. As I said, we would like to start with the medical device regulation. On some slides is a lot of text. I will summarize that and not really give you the whole text back. We will provide you with that presentation so that you can look into that presentation afterwards and also make yourself a little bit more familiar with the regulations. Medical devices, the most important point here is a medical device does not have a primary intended purpose that is really based on a chemical reaction on your skin or in your body. A medical device does not have the primary action through metabolize something in your body. The achievement of that is not a medical device. So if you have something that the primary first act is really triggered by a chemical reaction, that is not a medical device. Then we are talking about a drug. Especially here in the US, a lot of different devices are regulated that are in other countries are not falling under medical devices. And that belongs, as an example, for toothbrush or for sunglasses. There are a lot of countries around the world that do not have that as a medical device. But if you are bringing these simple devices into the US, these are falling under the FDA as medical device, and you have to follow the medical device requirements here. And a good example is actually the pregnancy test, which is really a chemical reaction that you are testing here, but it is not happening in your body or in your skin, and therefore it is not a drug, it is a medical device. The FDA has 3 different risk classes. Class 1 is the lowest risk class, and most of these devices in that class are exempt what is called a pre-market notification or also a 510K clearance. Example we had before, sunglasses or on Band-Aid, that would be a class 1. But also gloves are really a class 1 device. However, most of the gloves require a 510K clearance. So to give you a short background, what is a 510K clearance is,
before you bring that product into the US on the market, you have to show FDA that your device is as safe and effective as devices that are already on the market. So it is a kind of a comparison between your device and another device from your competitor that is already on the market. And you show based on technical data that your device is safe and effective. Class 2 are mid-size risks for patients. Besides general controls, FDA also requires special controls on these devices. Pre-market notification or 510(k) clearance is really common in that class. Good examples for that would be a glucose monitoring kit, pregnancy kit, test kit, and also one special kind of a mask, a surgical mask, would also require a 510(k) clearance before you can sell it here in the US. The last class is class 3, is the high risk class. And these are really devices that are approved from the FDA. There is a pre-market approval for class 3 devices, and this is the only class that is really approved. The approval has or needs also clinical studies. This means you have to give FDA or present to FDA even more data than it is required for 510(k) clearance. A typical device that would fall in that class are surgical lasers or an PSA test. Powdered gloves, this might be not really new for you, but I like to confirm that are banned in the US. You cannot sell powdered gloves anymore. And this is in effect since January 18, 2017. Who needs to register, list, and pay the FDA user fee? So you as a manufacturer, you have to register your place where you do the manufacturing, the actual physical place, not the headquarter, which is just an office. You need to register the place where you really do the labor work, the manufacturing. You have also to list all your medical devices that you are bringing to the US or selling here on the market. And also FDA is requiring an annual fee. We'll talk a little bit about the fee. But when you are a manufacturer or a contract manufacturer, a foreign exporter, even your initial importer into the US usually needs that registration. The only exception that your importer does not need a registration would be what is called an end user. So for example, if you would sell surgical mask to a hospital here in the US that is using these masks inside the hospital, they are not reselling them. In that case, they would be exempt from that initial importer registration that is required. But any business partner that you have that would resell these products further to other US companies or to end consumers, they would be required also to have a registration. The word contract manufacturer on the medical device industry or field from the FDA is a little bit different than it is used usually. As a contract manufacturer, you are making a medical device to another establishment's specifications. That means that your business partner is really giving you kind of the blueprints and is telling you exactly how the device should be made. They tell you what the sizes are, what the materials are, what the device should do. So all these specifications are coming from a third party, not really developed on your end. And that is called contract manufacturing as a medical device. So that's a little bit different from how it is used in other industries.
Also, if you are only a foreign exporter, that means you are buying from another company that is manufacturing a device in Vietnam, and you are selling that to the US, then you need also to register and to list the product. But be aware, also the manufacturer need to be registered with the FDA. Even if you do the registration, your manufacturer also needs that registration. The background here is when your shipment arrives at a port in the US and the customs broker is doing the documentation and the paperwork for the entry, they have to give the name of the manufacturer and the address. And if that particular company is not registered in the FDA database, then the shipment will be stopped. Here is a short overview. How are the steps and how fast you can do a medical device registration, establishment registration. So the first step would be you pay what's called the FDA user fee. And if you do that online with a credit card, it takes usually 48 hours to complete the process. And you get back what's called a payment identification number. You need that payment identification number really to finish the registration process. So for the fiscal year of 2022, the FDA user fee, is how it called, is $5,672. And that fee is only for 1 year. So with the next renewal period, or with the new fiscal year starting in October 2022, it is possible that that fee is going up. How much? We don't know yet. Usually FDA is announcing the new fee around August next year. So after you have paid that user fee, you can actually do the registration of your establishment. You designate an official correspondent. This is the person between your company and the FDA. And as a non-US company, you are also required to have what's called a US agent. The US agent needs to be in the US with a US address, a US phone number, and they also need to be reachable by phone, by email, on standard, I would say, office hours. So your US agent should be able to talk to the FDA, maybe to answer simple questions, and is the link between questions that the FDA might have and your company. So it's really a communication, a link between the FDA and your company. In the same step, you list all the products that you have, and FDA will assign what's called a device listing number. Most numbers are starting with a D at the moment, and after that you have a 6-digit number. Then what's also assigned to you, it's called an owner operator number. This is assigned immediately, and the owner operator number is, how should I say, is really more assigned to your company name in case you have multiple places where you are doing manufacturing for the US market. Every place that is making products for the US market needs to be listed on that registration. And for every physical place, you have to pay the user fee. So it's not that you pay it once as a headquarter and you can have as many production or manufacturing sites as you want. It is really per manufacturing site. And if you make, for example, on one side products for the US market, but you have a second side that is not manufacturing for the US,
then the second site does not need to be registered, and you don't have to pay the user fee for the second site. In the third step, that physical place that you have registered now will get what's called a registration number. This number is also signed by the FDA, but that can take up to 90 days. However, you have not to wait these 90 days before you can do the first shipment. After you have the owner-operator number and your registration is finished, you are able to ship products to the US. The only thing that you really have to take care of, let your customs broker know that a registration number is not assigned yet, that you are waiting to get it, so that they can use that owner-operator number to get the documents ready and your products through customs. And many of you might have heard from the unique device identifier. It is already in place for Class 3 and Class 2 devices. For Class 1 devices, the compliance date is next year, September 24th, 2022. However, last week, FDA lifted a little bit the burden for some devices, and FDA said they built a special group. It's called consumer health products. That means a consumer health product is a device that is a 510(k) exempt Class 1 device that is exclusively sold directly to consumers over the counter or in brick and mortar and online stores. So FDA will not enforce that you really bring that UDI, that unique device identifier, into the database. So that is definitely lifting the burden a little bit here, and I just want to bring that out because it's very new. Perfect example what would fit under a consumer health product would be the sunglasses. So if you need more information about that, please contact us and we are happy to help you with that. Next step would be the truck regulation. We will make it very short. A truck achieves its primary function through a chemical reaction on your skin or in your body. Is metabolized, and of course it's intended for the use in the diagnosis, cure, mitigation, treatment, or prevention of a disease or disease-related condition. There are also a lot of different products. You have active drug ingredients, which most likely are prescription drugs, also hand sanitizer. A product that is also not regulated as a drug in many countries are sunscreens. But if you have or you're making sunscreen products, they are regulated as a drug in the US, so you have to follow the drug requirements and regulations. There are different pathways in the US to bring a drug onto the market. So in a very early stage, when you have a new drug that you are developing, you have to go over the investigational new drug application. And this is usually when you are doing the clinical trials. When the trials are done, when you have all the data and you can really prove that your drug is effective and it's safe, then you do the next step. You do the new drug application, and FDA, when your data is perfect, will grant you and approve your drug so that you can sell it here in the US. There's also a thing that's called abbreviated new drug application, and ANDA. These are usually generic drugs, or most of them are generic drugs that are made after, for example, a patent on a drug is running out, and everyone really can use now that recipe and can make that drug for free. And then the last thing, and this is also for the hand sanitizers,
It's called over-the-counter drug monographs, or OTC drugs. And why I say can fall under the drug monograph, I will tell you on that screen. FDA regulates certain non-prescription drugs using a system that groups products by therapeutic categories. For each category, FDA issues an OTC drug monograph. A monograph is a rule book or kind of a recipe. So FDA tells you exactly in that monograph what kind of active ingredients are allowed to use for that therapeutic category. It tells you also the doses, the strength of that active ingredient. You cannot do it under a certain strength. You cannot do over a certain dose or strength. You need to be in that range. Also, there are labeling regulations and also testing. When you are following this monograph, your OTC drug is generally recognized as safe and effective and does not need a new drug application or an FDA pre-market approval. So that is why I said before, your hand sanitizer can fall under the drug monograph. But if you, for example, you change the doses or you have an active ingredients that is not in the monograph, then it falls outside and you would have to go with a new drug application. So that is the difference here. What establishments must register? Establishment engaged in the manufacturing, the repackaging, relabeling, salvaging of a drug product for commercial distribution in the US. There is an actual database on the FDA side where you can see all the manufacturers that have a registration with the FDA. Also, there is an annual renewal of the registration, like we talked before, for the medical device. However, the fee structure is here a little bit different. It is more related to the products that you are making and not really about the establishment registration itself. A private label distributor, let's say you are making a product for a US company, let's say you're making a hand sanitizer for Walmart, and Walmart will be the brand name and the owner of the product. That is called private label distributor. As a private label distributor, you do not have to register your establishment. However, you have to register your product, but not to register your establishment. What establishments are exempt from a registration? Manufacturers that are making drugs for research, teaching, or chemical analysis that are not for sale are exempt from that registration. Also, manufacturers that just manufacturing inactive ingredients such as excipients, colorings, flavorings, all these kind of additional ingredients that are just a component of a drug are not really required to register. The only exemption here would be if you are making what's called the active ingredients. That is different. But as I said, inactive ingredients, excipients, lubricants, all that is exempt. And also pharmacies or hospitals, but that is also more for the US. As I said before, you have also to list the product, which is called a drug listing. So that listing informs FDA about the products that are in commercial distribution. The information submitted to the FDA is done what's called in a structured product labeling format, SPL. In addition to that, you also have to submit the product label itself.
So please keep in mind that label is also uploaded into a public database so that everyone can see that, and the label must be readable. So you need to have a good quality label, otherwise FDA will not accept your submission, and the submission will fail if the label is not readable. Each product is assigned what's called a National Drug Code number, an NDC number, and the NDC number has 3 segments. The first segment, first 5 digits of that number, is called a labeler code that is assigned by the FDA. And the second segment is called a product code, and the third segment is called the package code. Second and third segment are assigned by the company itself, not by the FDA. The first 5 digits, the labeler code, that is assigned by the FDA, identifies your company as a manufacturer or a labeler of a product, like a private label distributor. Also, drug listings must be what's called recertified annually, so that all the information that FDA has on file are still as current as possible. So if a product is going out of the shelves, is no longer manufactured, then that listing needs to be deactivated, or if you have changes on the label needs to be updated. So all that should be done in a timely manner, not only once a year, but your listings definitely need to be recertified once a year. There's also a public database for the listings, an NDC directory. And you cannot see all products that FDA has in their database. Not all of that is really public available. For example, active pharmaceutical ingredients, API drugs for further processing are not in that database. Also, drugs manufactured exclusively for a private label distributor are usually not showing up in that directory. I will also spend a little bit of time on the timeline for doing a drug listing. Very, very important. FDA has teamed up with Duns and Bradstreet. Duns and Bradstreet is a private organization, and they providing you what's called a DUNS number. Based on that DUNS number, the FDA is identifying your company and also the address that you are providing to the FDA. If you do not have a DUNS number, just to plan really early, it might take 2 to 3 weeks to get a DUNS number. The DUNS number has to be free. So for the purpose of a registration with the FDA, just to get a DUNS number, it's a free service from Duns and Bradstreet, but it takes time. So if you plan to go to the US and you don't have a DUNS number, plan a little bit ahead. When you have the DUNS number, then it's possible to do the registration of the establishment, which maximum takes a week. When the establishment is registered, you can, after that, request what's called the labeler code that is assigned by the FDA. That might take up to 2 weeks in the worst case from the FDA to get that number. When you have your labeler code, then you can do the last step and you can prepare your listings. You can prepare what's called the SPL file and send all that information over to the FDA. And a worst case scenario in that case would be, if everything takes max time 7 weeks, I would say it might be much, much shorter. It can be 3 to 4 weeks, but that is more on the good side. If FDA is very busy,
It might take really 2 weeks to get a labeler code. Then you are closer maybe to the 7 weeks. So plan, especially if you are dealing with drugs, a little bit ahead with the regulation before you bring the shipment really on board of a ship or on the airplane, and your registration on and listing of products is not ready when the products arrive at the port, and it might be detained and stay there for a couple of days, and that will really just additional expenses when your shipment is in a warehouse there. One really important thing is that FDA has a new fee. It is the first year in 21 that fee is really payable to the FDA. So last year on March 27, 2020, FDA announced that there is a new fee program. It's called Over-the-Counter Monograph User Fee Act, or MOFA. And there's a fee involved. That fee applies to monograph drug facilities and contract manufacturing organizations. So even if you are only a contract manufacturer, or you are manufacturing drugs for the USA under a monograph, you have to pay these fees, and the fees are not that easy. So as a manufacturer, you have to pay $20,322. As a contract manufacturer, you pay 2/3 of that, which is $13,548. What I also have to say here is this fee is not a fee going forward like we have that for the medical devices. These fees reply backwards, and they are based on registrations from last year. So when FDA came and said you have to pay that fee this year, they were looking into registrations in 2020, but the companies had to pay that fee this year in 21, and going forward it's the same thing. So if you have a registration in 21, you are due and you have to pay the fee in 22. It's a little bit hard to understand in some times, but this is how FDA has done it. And I have also a slide here where you can figure out a little bit if you have to pay the fee and when you might be due for the fee. Just keep it in mind, there is a fee. Also, please reach out to us if you have specific questions. We might really give you the answers to that. If not, we still have the option to reach out to the FDA. In January 31st, 2020, the US Department of Health and Human Services, HHS, declared the public health emergency related to COVID-19. And in addition, on March 13, the president declared the national emergency in response to COVID-19. So COVID-19 is really changing the way certain products are regulated with the FDA because on high demand on the market. FDA has established emergency use authorizations, or EUA, due to coronavirus, and is exercising enforcement discretion for certain drug and device regulations. Enforcement discretion means that FDA is able to grant or to lower the burden on some regulations to bring products that are in high demand to the US on the market. Emergency use authorizations are decided on a case-by-case basis through the FDA. Exemptions during COVID-19 for certain medical devices. So for the duration of the public health emergency, FDA does not intend to object
to the distribution and the use of face masks and barrier face coverings with or without a face shield. We are not talking about respirators in that definition here. They are separate. So for example, prior submission of a pre-market notification or 510K is not required. Registration and listing requirements are really on hold. Quality system regulations are on hold, and also reports of corrections and removals are not required at the moment for these certain devices. And there's also an exemption on unique device identification requirements for certain medical devices. At the moment, I will come back to that in a second. FDA has revoked everything on masks that is called non-NIOSH approved. I will come to back that a little bit later. But existing stockpiles in the US are still there, and they can be used and can be sold at the moment where non-NIOSH approved FFR does not create an undue risk in light of the public health emergency. Unfortunately, with the high demand, FDA also detected a lot of issues with qualities. So in that case, FDA tested hand sanitizers coming out of Mexico in a large quantity, many shipments, and a lot of them were not in the quality range that FDA expected. So in February this year, FDA put out a general import alert on hand sanitizers manufactured in Mexico. That means because of methanol in these hand sanitizers or insufficient levels of active ingredients, means alcohol subpotency was too low, the companies out of Mexico had to provide additional good manufacturing and also quality check data that the hand sanitizers are in good standing, let me say it that way, and really fulfill all good manufacturing practice requirements that you have a safe product. And so that was one point. The other, we talked about that, is the NIOSH respirator mask. NIOSH is the National Institute for Occupational Safety and Health in the US, and they are really regulating all masks that are used in other industries, like the N95 masks that are used in construction or in other industries. Some of these NIOSH masks or even approved masks were also tested by NIOSH again, and they found out that some of them are counterfeited, that even some companies in China that had a NIOSH approved product, their label was really faked, and the quality of the mask was not there. And when NIOSH or the National Institute talked to them, some of them even could prove that these masks are not really were made at their facility. So with the high demand, also some bad stuff or not high quality products were coming into the US. And so there's a really watching out at the moment from the FDA and other agencies for quality of these high demand products. And just last week, end of October, FDA is going on an investigation on medical gloves. There was an incident where
it seems that people were reprocessing, cleaning and recycling medical gloves and then trying to sell them as new. So FDA is really looking into that and is trying to get these products off the market. The reason I showed you that is, in general, FDA has the right to stop every shipment and to take samples and to check the product. So with these high demand products like hand sanitizers, like gloves, like masks, it is highly possible that when you ship, your shipment might be stopped for a couple of days, that FDA might take a sample, and that these products get tested before they get the green light to go to your customer or to your buyers. And during that testing, there's really nothing that you can do against it. And you have to wait till FDA has finished in their labs or the labs that they are working with, and getting the results back and make a decision. So in some, or if it's possible at all, plan ahead and have hopefully kind of a buffer in between for these maybe 1 week, 10 days, maybe 14 days till the sampling is done, and hopefully a good result, high quality is coming back, and then your shipment will be released. Just be aware with that kind of products, at the moment there is a higher risk that it will be stopped and also be tested. Going back to the hand sanitizers. Hand sanitizers have been in high demand, and traditional producers have been unable to keep up. So FDA has begun allowing firms that not typically regulated by the FDA to create hand sanitizers. Everyone that had alcohol around, like breweries, like distilleries, they could easily make these hand sanitizers. So what FDA did, they came up with a temporary policy for alcohol-based hand sanitizers. And it was a simplified recipe or formulation for the production of hand sanitizers. In mid-October, just 3 weeks ago, FDA has withdrawn that temporary guidance for alcohol-based hand sanitizers, coming in March 2020, last year. So the withdrawn says that at the end of the year, December 31st, it is no longer possible to make hand sanitizers based on this temporary policy. You have to stop production at that point, and you're only allowed to sell going forward what you have in stock for the next 3 months. So you can't sell what you have in your warehouse in production to wholesalers or retailers, but not longer than March 31st, 2022. So it's really the question, if you thinking about to produce hand sanitizers for the US market, and you heard about that temporary guidance, the simplified formulation, it is questionable if that is still an option for you, because FDA has withdrawn that. There is not much time to really do production and to bring these kind of simplified hand sanitizers to the market anymore. Going to the types of mask, which make things even a little bit more difficult, is just the sheer amount on different masks that we have. So FDA has 7 different type of mask. They have a face mask, which is a standard usual one, and which usually has a slim fit and covers your mouth and your nose.
but it does not sit tight. They have also the definition of a barrier face covering. We have the face shield, and we have the surgical mask. And then we have 3 different types of respirators in the FDA definition. So that makes it really difficult to pick the right product or product code that you see here for your product. So you really have to look very closely into the definition to see what kind of mask you have to really label it correctly and to do the right registration and listing. Respirators are really should have a tight fit around your face or around your nose and your mouth. And the N95 respirators should also really filter out 95% of particles. And they are usually certified by NIOSH. If they are for a non-medical environment, you can bring them to the market if they are NIOSH certified. If you have an emergency use authorization from the FDA, or you have a product that is 510K cleared. As I said before, FDA has really revoked everything that is non-NIOSH approved. You are not longer allowed to bring that into the US. There is one respirator code, is MSH, that does not require a 510K clearance, but that is only with certain conditions. So you cannot make a lot of claims, and there's some limitations on that to use that product code. So you have to be very, very careful and to look in what is allowed and what is not allowed. Yeah, FDA revoked the UAs for non-NIOSH approved disposable filtering face piece respirators. And that was already back on June 30 this year. Very important in general, not only because of the mask and how you have to do the labeling with the exemptions to bring the products in, where FDA dropped a lot of the regulations. The term label refers to all labels and other written, printed graphic matters on a product or accompanying the product. The term accompanying is interpreted very wide by FDA, and that is really extended to posters, to booklets, to brochures, to flyers that you use on a trade show, even to your web page. Claims are very important because it can make a big difference if you have a medical devices or not in general. It can also have an impact depending on the labeling, what class you have. With maybe not so good label claims, it is possible that you involuntarily bring up your device from a class 1 into a class 2, which most likely means you need a 510K for it. So labeling is very, very key here, and you need to be very careful with that. And because FDA has no clear guidance at the moment, and we don't know how long the emergency use authorization will be out there, how long the emergency will be stand or really in effect, FDA announced they will come up with draft guidance topics next year, and will lay out transition plans for medical devices that fall into enforcement policies issued during the coronavirus, and to see if you have an EUA and you missed, let's say, in 510K or registration, listing, other things that FDA really lift the burden on, how FDA plans to give you time and what would be the
the way to bring back these products into and your company into compliance. That is the main topic of these guidance documents that FDA will or has announced to come up with next year. So how can Register Corp help you? Register Corp provides a lot of full range fixed fee compliance services. So when you talk to us and you sign up a service with us, please ask all questions to make sure we are on the same page, that you know exactly what is part of that service, because we are not charging you by the hour. We have a service, you pay a fixed price, and how long it takes, or if there are hiccups, that falls on us. There is no raising in prices or coming back, that kind of stuff. So this is definitely nothing that we do. We have registration and US agent services for drugs, medical devices, and also for other products that are FDA regulated as cosmetics, as food. We do drug and device establishment listings, establishment registrations. We have also a department that is doing label review. We help you out with the unique device identifier, or also included the Good ID database entry that is going with it. We have an extra service for detention and what is called DWPE, petition assistance. That means if your company, and sometimes you are not aware of it, or can happen very easily if you are not aware what you have to register to list, you would end up what is called a red list. We can try to get you off that list from the FDA, so that in the future you have it much more easier with your shipments at the port of entry. We have also a master file service. We can help you with that. Master file service is not only for US FDA, we also do that for Health Canada, also for the European Union, and also for China. Now we are at the question and answer part, but I would also like to show you our address and how you can reach us. And the presentation will be available, and behind that is a lot of references that I have put together with link. Most of them are going really directly to the FDA web page, and you can find a lot of information about the new monograph user fee or MOVA class 1 devices draft guidance that we talked about. Very important is the guidance document for face mask, barrier, face, and because FDA is talking exactly about the labeling that you have to do to be in compliance with these face masks. And that is really all that we can provide in that short amount of time. So I know it was a lot, and I hope if you have questions, I can answer some of them. So thank you so much for your presentation, Mr. Marco. We appreciate that, your sharing and joining with us. Yeah, I see here one question. It is called 510K. So it's not 501, it's 510. Can you see the question from the Q&A box? Yes, that was one of the questions.
I see at the moment only one there. Try to refresh. Also one more question from the chat box, please. Và xin mời chị Thư sẽ cùng đồng hành với chị Thư là Nguyễn Bá Thiên Thư, trưởng đại diện của Registrar Corp tại Việt Nam, sẽ cùng đồng hành với ngài Marco trong cái phần đặt câu hỏi này. Chúng ta sẽ dành một ít phút cho doanh nghiệp đặt câu hỏi, sau đó chúng ta sẽ kế tiếp đến cái phần trình bày về xuất khẩu các sản phẩm thực phẩm sang Hoa Kỳ thông qua quy định của FDA. Có phần trình bày của chị Thư. Xin mời chị Thư ạ. So now Mr. Marco presentation is over. There's no questions for Mr. Marco. I see in the chat there is a question. I will try to answer that. I'm not sure if that is of interest for everyone. Hello? Các anh chị có nghe Thư nói không ạ? Vâng, nghe rõ chị Thư ơi. Vâng. Tại vì Thư thấy có mấy anh chị trong chat box nói là nghe không có rõ anh Long ơi. Có thể là âm thanh từ hội trường nó hơi nhỏ, nhưng mà âm thanh của chị Thư thì nghe rõ ạ. Vâng. Chị cứ Vâng. đôi đi. Vâng. Nếu như vậy thì Thư xin phép là nó nhắn với bác Marco là cái phần trình bày của bác nó đã xong rồi, có các câu hỏi nào nữa thì các anh chị sẽ hỏi Thư sau cũng được ạ, vì thời gian của bác Marco cũng không còn á. Vâng ạ, ban tổ chức thống nhất với chị Thư là như vậy. Chúng ta sẽ tiếp tục cái phần trình bày kế tiếp của chị Thư. Xin mời chị ạ. Vâng. Ok, cho Thư xin vài giây để Thư nói với bác Marco là phần của bác xong nha. Vâng ạ, vâng ạ. Okay. Hello, Mr. Marco. Thank you so much for joining us today. I know that it is very late for you, so we can start your presentation today. And if they have any questions, I will forward to you and email to you today. And have a good night, sir. Thank you, and we will definitely answer all the questions. I see there's a couple more in the chat, and there are some really good questions. We will answer that definitely, no problem. Thank you. Thank you. Have a nice day. Bye. Bye. Đợi các anh chị cho Thư một phút để Thư lấy cái phần trình bày của Thư ra nhé. Để đảm bảo cho thời lượng của chương trình nên là chương trình chúng ta sẽ không có nghỉ giải lao. Nên quý anh chị cố gắng theo dõi hết các phần trình bày. Sau phần trình bày của chị Thư về những quy định của FDA liên quan đến thực phẩm, đồ uống thì sẽ là đến phần trình bày của đại diện đến từ Amazon Global Selling Việt Nam, sẽ chia sẻ chúng ta những cái cách thức để có thể tận dụng những cái ưu thế từ Amazon để chúng ta quảng bá cũng như là xuất khẩu các sản phẩm, bán hàng trực tuyến các sản phẩm thực phẩm, đồ uống, vật tư y tế của mình. Xin chào các anh chị. Vì thời lượng của mình nó cũng hơi bị chậm so với tiến độ, cho nên Thư sẽ cố gắng trình bày phần của Thư vẫn đầy đủ nhưng mà càng ngắn gọn càng tốt. Thì cái phần trình bày của Thư hôm nay không đi quá nhiều vào chi tiết của việc đăng ký hay là gì, vì trước đây thì bên Thư cũng có hỗ trợ rất nhiều, nhưng Thư nhận được rất nhiều câu hỏi liên quan tới việc đăng ký FDA. Vì vậy lần này Thư sẽ cố gắng trả lời tất cả những cái thắc mắc mà suốt bao nhiêu năm qua Thư đã nhận được, để mà các anh chị có thể nắm rõ trước khi mình xuất khẩu vào Mỹ và trước khi mình đăng ký với FDA ạ.
FDA là gì thì tôi chắc chắn là các anh chị đã biết rồi. FDA là viết tắt của US Food and Drug Administration, là cơ quan quản lý thực phẩm và dược phẩm của Mỹ. Và cơ quan này là cơ quan của chính phủ chứ không phải là cơ quan của tiểu bang hay địa phương. Nếu như vậy thì FDA có quan trọng hay không, và so với các cơ quan khác thì tầm quan trọng của FDA là như thế nào? FDA đóng hai vai trò chính. Thứ nhất, họ như là một người giữ cổng, nghĩa là khi mình muốn vào nhà thì mình phải đi qua cái cổng đó, đi qua cái người bảo vệ đó. FDA sẽ cấp cho mình những cái giấy phép và những cái đăng ký để mà mình có thể vào được. Mình nói dễ hiểu đi, ví dụ FDA cấp một cái số FDA cho cơ sở sản xuất của mình thì nó chỉ giống như cái ID để mình người mình đi đâu cũng cầm theo chứng minh nhân dân, căn cước công dân, thì cơ sở sản xuất cũng vậy, phải có một cái số để mà FDA quản lý mình. Và FDA đóng vai trò như là cảnh sát, và họ có thể phát hành những thư cảnh báo, cảnh cáo, hoặc là bắt giữ, hoặc là phạt nếu như mà cơ sở của mình vi phạm các quy định của họ. Thư hay thường gặp những câu hỏi là khi xuất vào Mỹ thì bắt buộc có đăng ký FDA không? Tại vì chúng tôi đã có ISO rồi, chúng tôi đã có halal rồi, kosher organic của USDA rồi, thì chúng tôi có cần phải đăng ký FDA hay không? Thì câu trả lời là khi các anh chị muốn xuất khẩu hàng vào Mỹ thì bắt buộc các anh chị phải đăng ký số với FDA. Cái ISO hay kosher hay USDA organic chỉ là những cái các anh chị có thể lựa chọn để mà phù hợp với một cái nhóm khách hàng cụ thể. Như vậy thì việc đăng ký số FDA là như thế nào? FDA, câu hỏi đầu tiên đặt ra là FDA có được sử dụng cho mục đích quảng cáo hay không? Bởi vì khi Thư nhận được rất nhiều yêu cầu đăng ký của FDA của các anh chị, và khi Thư hỏi là khi nào thì mình tính xuất khẩu đi ạ? Thì các anh chị trả lời là hiện tại chưa có xuất đi, mà đang muốn là đăng ký FDA để lấy cái logo của FDA dán lên sản phẩm để quảng cáo. Thì việc này hoàn toàn không được phép của FDA, vì FDA không có chấp thuận hay chấp nhận về chất lượng sản phẩm của mình. Và FDA cũng không có cho phép sử dụng số FDA hoặc logo của FDA gắn trên nhãn sản phẩm cho mục đích quảng cáo. FDA cũng không thanh tra cơ sở trước khi họ đăng ký, họ cấp cái số đăng ký cho mình. Và việc đăng ký FDA thì phải gia hạn lại vào các năm chẵn. Và khi mình đăng ký với FDA có nghĩa là mình đồng ý để FDA quản lý mình, thì có nghĩa là FDA cũng có thể đến thanh tra cơ sở của mình bất kỳ lúc nào. Như vậy ai phải đăng ký số với FDA? Cái này các anh chị lưu ý giúp Thư cho kỹ, đó là FDA chỉ đăng ký cho những cơ sở sản xuất, chế biến, đóng gói, kho bãi hoặc nơi lưu trữ sản phẩm mà thôi. Và FDA sẽ không đăng ký cho văn phòng thương mại, văn phòng giao dịch hoặc là hộ kinh doanh cá thể. Ví dụ như Thư nói là các anh chị là cơ sở là văn phòng thương mại, các anh chị muốn mua sản phẩm của mình ở các nơi khác để các anh chị xuất đi, thì cái cơ sở mà các anh chị mua hàng để xuất đi đó phải được đăng ký với FDA, chứ không phải là các anh chị. Hoặc các anh chị là chủ sở hữu của cái sản phẩm đó, nhưng mà các anh chị nhờ một cơ sở khác gia công cho mình, thì cơ sở gia công của các anh chị phải là người đăng ký với FDA, chứ không phải là các anh chị. Và việc đăng ký này như Thư có nói trước đây là gia hạn đăng ký bắt buộc. Thì mình cần phải gia hạn đăng ký bắt buộc vào các năm chẵn 2020, 2022 là sang năm đó, 2024. Và nếu các anh chị không gia hạn thì sao? Thì số FDA sẽ bị hủy ngay. Và khi các anh chị muốn xuất lại thì các anh chị phải đăng ký là một số hoàn toàn mới, chứ không thể nào sử dụng lại số cũ được nữa. Có những anh chị hỏi Thư là vì sao tôi không tra được số FDA của người khác hoặc của tôi trên hệ thống của FDA, trên trang web của FDA. Thì Thư xin thưa là cái số FDA này là số không phải là số công bố, cho nên các anh chị không thể tra được trên hệ thống công bố của FDA. Tuy nhiên các anh chị có thể tạo một cái tài khoản và các anh chị tự kiểm tra thông tin của mình trên cái tài khoản đó. Chỉ có công ty đăng ký hoặc là đại diện tại Mỹ mới có thông tin đủ để kiểm tra thông tin đăng ký của mình trên trang web của FDA. Như vậy thì FDA có cấp chứng nhận đăng ký hay không? Đầu tiên hết là FDA, vì họ không chấp nhận cho sản phẩm của mình không có cái chữ approve, cho nên FDA không cấp chứng nhận đăng ký.
trong 2 năm vừa rồi là qua mùa dịch thì có rất nhiều các cơ sở tư vấn đăng ký FDA đã mọc lên, và những cơ sở đó họ in cái chữ FDA chìm chìm nổi nổi. Thì các FDA đã có lên cảnh báo rồi, và các anh chị, ngay các anh chị ở Việt Nam cũng vậy, khi mình làm mình tư vấn cho khách hàng, mình cấp chứng nhận cho khách hàng, mình cũng để cái chữ FDA lên, thì FDA đã cảnh báo là không được phép làm như vậy. Hoặc thậm chí có nhiều anh chị là lấy cái chứng nhận của Registrar Corp và tự Photoshop thêm cái chữ FDA Approve lên cái chứng nhận đó luôn, và Registrar Corp cũng đã phát hiện ra những trường hợp như vậy, và Registrar Corp quyết định là không làm việc với những cái tổ chức đó nữa. Đăng ký FDA là đăng ký chung cho tất cả các cơ sở sản xuất, chế biến, đóng gói ra thực phẩm và thực phẩm chức năng. Ngoài ra có một số loại thực phẩm mà FDA yêu cầu đăng ký thêm, đó là đăng ký cơ sở sản xuất thực phẩm đóng hộp. Đóng hộp là cái từ cũ, nó là thực ra là sản phẩm đóng lon, đóng hộp, đóng trong túi kính khí, như Thư có một số hình để các anh chị dễ hiểu ha. Nói nôm na là những sản phẩm này là sản phẩm có nước, còn những sản phẩm khô thì mình không cần phải đăng ký cái này. FDA nó chia làm 2 loại, đó là thực phẩm acid hop và thực phẩm có acid, căn cứ vào độ pH và thủy hoạt của sản phẩm đó. Anh chị muốn biết sản phẩm mình có phải đăng ký FCSAD hay không thì mình nên mang sản phẩm của mình ra các cơ sở để mình test cái độ pH và cái thủy hoạt của mình, để biết là mình sẽ đăng ký cái sản phẩm của mình trong cái hạng mục nào. Thông thường thì độ thủy hoạt các anh chị không tự đăng ký, không tự kiểm tra được ở tại cơ sở đâu, mà mình thường mang ra các đơn vị test để họ làm cho mình. Như vậy số FDA là gì? Số FCE là Food Canning Establishment, là một số dành cho một cơ sở sản xuất ra cái sản phẩm đóng lon đóng hộp đó. Còn số SKID là Submit Identifier, là sản phẩm dành cho một SKU. Ví dụ như mình có nước uống đóng chai đi, thì có hương chanh, hương táo, hương lê các kiểu, thì mỗi một cái hương đó nó sẽ có một số SID. Vì vậy nếu một cơ sở sản xuất ra những sản phẩm acid thấp này thì sẽ có một số FDA, một số FCE, nhưng có rất nhiều số SID tương ứng cho mỗi một SKU đó. Và mỗi một lần mình xuất khẩu hàng đi đến thị trường Mỹ thì mình bắt buộc phải đăng ký, khai thông báo trước với FDA cho chuyến hàng đó. Nếu như mình không thông báo, FDA sẽ không biết chuyến hàng đó đến, thì khi hàng mình đến cảng, FDA sẽ không cho phép mình nhập khẩu. Vì vậy trước khi chuyến hàng đến thì mình cần phải khai thông báo trước cho FDA. Việc khai thông báo này ai làm cũng được, miễn là người đó biết khai là được, bao gồm cơ sở sản xuất, bao gồm nhà nhập khẩu, và bao gồm một bên thứ ba giống như Registrar Corp có thể khai báo hộ cho các bạn. Quy định ghi nhãn của FDA là một quy định khá phức tạp, và hiện tại có một số các anh chị vẫn chưa thực hiện đúng quy định mới này của FDA. Thì FDA sau một quá trình nghiên cứu thì họ đã phát hiện ra là có rất nhiều thay đổi trong cái vấn đề bảng thành phần dinh dưỡng, cho nên là FDA đã nghiên cứu và yêu cầu tất cả các cơ sở phải chỉnh sửa lại cái bảng thành phần dinh dưỡng của mình. Các anh chị có thể nhìn thấy 2 cái bảng thành phần dinh dưỡng trên màn hình, và các anh chị thấy nó có khác nhau rất rõ rệt về cái phần calories. Và Thư thường nói với các anh chị rất nhiều về vấn đề này, nhưng có nhiều anh chị vẫn chưa có làm được. Vì hiện tại FDA nhấn mạnh các calories này để cho người tiêu thụ nhìn vào có thể biết được là liệu mình có tiêu thụ hết sản phẩm đó hay không. Và để tiêu thụ hết sản phẩm đó thì mình cần tập thể dục bao nhiêu lâu. Và cái bảng mà thành phần dinh dưỡng này là cái mà FDA bắt buộc phải làm từ ngày 1 tháng 1 rồi, 2020 rồi, cho nên các anh chị không còn thời gian để sử dụng cái nhãn cũ nữa. Các anh chị nào mà vẫn chưa chắc là cái sản phẩm của mình, cái nhãn sản phẩm của mình có đúng với quy định của FDA hay không, thì các anh chị có thể gửi cái file thiết kế bao bì nhãn sản phẩm của anh chị, bên Thư sẽ xem xét trước cho mình ha, hoàn toàn miễn phí.
Đây là cái mà Thư muốn nhấn mạnh, bởi vì dạo gần đây Thư nhận được rất nhiều câu hỏi của các anh chị về FSMA. Lẽ ra bình thường thì Thư sẽ nói vấn đề này rất nhanh, nhưng hôm nay Thư xin phép là trình bày kỹ hơn một chút. Bởi vì cái FSMA này là cái FDA đã yêu cầu mình phải làm từ tháng 9 2018 rồi. Nhưng mà tới hiện tại thì các anh chị, thí dụ có 100 công ty thì mới chỉ có được 20-30 công ty các anh chị làm thôi. Còn hầu hết là các anh chị vẫn chưa có làm. Như vậy thì cái luật FSMA này là gì? Luật FSMA là mình nói tắt cho cái luật hiện đại hóa an toàn thực phẩm theo quy định của FDA. Nó gọi là, mình có thể hiểu nôm na nó là một cái chương trình, một cái kế hoạch an toàn thực phẩm mà công ty mình phải viết được để sản xuất và vận hành theo cái chương trình đó, nhằm đảm bảo là sản phẩm của mình được an toàn. FSMA là cái mà mình thường hay nói để mình dễ nói chuyện với nhau, chứ thật ra nó là một bộ luật gọi là luật kiểm soát dự phòng. Và một cái bộ luật này nó được phát triển bởi nhiều yếu tố khác nhau, và trong đó là có bản kế hoạch an toàn thực phẩm. Cái bản kế hoạch này sẽ được viết bởi ai? Thứ nhất là bản kế hoạch này phải được viết bởi một cá nhân đạt chuẩn gọi là PCQI, nghĩa là cơ sở của mình ít nhất phải cử được một người, ít nhất là một người đi học cái lớp mà PCQI này. Hoặc FDA không yêu cầu phải đi học, FDA nói là phải thông qua giáo dục hoặc thông qua các khóa huấn luyện hoặc là có kinh nghiệm là được. Tuy nhiên theo kinh nghiệm của Thư là nếu mình không đi học, mình sẽ không viết được một bản kế hoạch an toàn thực phẩm tốt và theo đúng quy định của FDA. Như vậy các anh chị học bằng cách nào? Ở Việt Nam mình thì vẫn có một số cơ sở đào tạo, các anh chị có thể tham khảo để mà đăng ký học các lớp này. Họ thường tổ chức các lớp này theo nhóm, nên các anh chị tranh thủ hỏi họ, để họ có chương trình thì họ sẽ báo mình để mình đi học. Cái thứ hai là các anh chị có thể học online để cho nó tiện thời gian của các anh chị. Thì tùy các anh chị lựa chọn cái nào phù hợp với mình. Và một cái điều hay hiểu nhầm nhất là sau khi học về rồi thì phải làm gì? Nghĩa là các anh chị có cái chứng nhận PCQI xong rồi về để chân ở công ty thì không đúng. Vì các anh có nhiều cơ sở học xong rồi về để đó, giống như là có khi là FDA qua hỏi thì đưa chứng nhận thôi, nhưng mà không có viết được bản kế hoạch an toàn thực phẩm. Có một số anh chị hỏi Thư thì cái HACCP, mình có HACCP rồi có được không? HACCP rồi thì vẫn chưa đủ, vì cái kế hoạch an toàn thực phẩm này như các anh chị thấy ở cái sơ đồ, nó bao gồm rất nhiều thứ. Nó bao gồm phân tích mối nguy. Phân tích mối nguy là nó là một phần nhỏ của HACCP. Và các anh chị phải có một cái chương trình quản lý nhà cung cấp, hay gọi là chương trình chuỗi cung ứng chuỗi cung cấp á, là các anh chị phải có viết hẳn một cái bản kế hoạch làm cách nào để quản lý nhà cung cấp của mình, để quản lý chất lượng sản phẩm từ hello Thư, không biết anh chị có nghe Thư không mà tự nhiên Thư lại nghe nó cứ u ấy. Mọi người vẫn nghe bình thường chị Thư ạ. Chắc do cái đường truyền nhỉ. Sau đây Thư tiếp tục. Chương trình chuỗi cung cấp này nó rất là quan trọng đối với các anh chị, vì một số cơ sở thì chỉ nhận sản xuất ở những khâu cuối thôi, cho nên những cái sản phẩm đầu vào của các anh chị nếu không được theo dõi một cách đúng đắn thì nó sẽ xảy ra lỗi ở các phần tiếp theo trong chuỗi sản xuất của mình. Và có cái quy trình giám sát, nghĩa là sau khi mình đặt ra những cái quy trình phân tích mối nguy, chuỗi cung cấp, mình quản lý họ rồi thì mình phải giám sát lại để coi là cái quy trình mình đưa ra như vậy thì họ có làm đúng hay không. Và các hành động sửa chữa là có một cái bản kế hoạch đưa ra, là nếu như mà nó sai. Xin lỗi các anh chị, có người nói là Mr. vui lòng dời cái màn hình you share your entire screen hả? Dời đi để tôi xem. Xin lỗi nãy giờ tôi không để ý. Rồi, chắc ok rồi ha. Tiếp tục.
cái hành động sửa chữa này nó là một cái bản kế hoạch để các anh chị biết là nếu như trong một cái chuỗi mình đang làm như vậy, mình đang vận hành như vậy, nếu xảy ra sai sót thì mình sẽ làm như thế nào. Sau đó là mình phải xác minh lại, nghĩa là thỉnh thoảng mình còn phải xem lại cái bản kế hoạch của mình trong quá trình sản xuất đó có phát sinh vấn đề gì không, có còn phù hợp với lại cái phần bản kế hoạch của mình hay không để mình điều chỉnh, hoặc là có những người thực hiện kế hoạch đó có làm đúng theo kế hoạch mình đưa ra hay không. Và phần lưu hồ sơ là một phần cực kỳ quan trọng mà các anh chị thường hay quên. Đó là khi các anh chị làm kế hoạch, các anh chị yêu cầu nhân viên của chúng ta làm như thế này. Ví dụ như các anh chị ở bộ phận sản xuất thì phải viết cái kiểm tra mối nguy của mình, CCP của mình ở điểm nào, vào khi nào. Nhưng mà thường các anh chị ở bộ phận sản xuất họ làm nhưng mà họ không có ghi hồ sơ, hoặc là họ làm rồi họ gom đó 2-3 ngày họ ghi một lần và họ không trình lên cho mình. Nếu như vậy thì nó cũng không đúng theo quy định. Quy định là các anh chị làm là các anh chị phải lưu lại hồ sơ cho cẩn thận, và lưu lại hồ sơ thì phải có người ký tên người làm, có ký tên của người xác minh thông tin đó, chứ không phải là chỉ lưu vậy thôi thì cũng không được. Và phần lưu hồ sơ này cũng là một phần mà có được chỉ định rất rõ ràng trong cái bản kế hoạch an toàn thực phẩm với FDA. Sau đó tái phân tích, có nghĩa là như Thư nói là mình phân tích lại toàn bộ cái chương trình của mình, thỉnh thoảng mình phân tích lại toàn bộ cái chương trình của mình để mình xem có sai sót nào hay không, hoặc thỉnh thoảng khách hàng có than phiền hoặc là trả hàng lại, thì khi đó mình cần coi lại cái nguyên cả một cái quy trình của mình để xem thử là cái quy trình của mình nó có còn hợp lý nữa hay không, mình cần phải chỉnh sửa chỗ nào hay không, hay là mình phải viết lại bản kế hoạch an toàn của mình như thế nào. Và Thư nhắc lại, đây là một bản kế hoạch bắt buộc mình phải làm tại cơ sở trước khi mình xuất khẩu đi Mỹ. Có nhiều anh chị hỏi là bây giờ xuất đi luôn được không? Nếu như nói đúng luật, các anh chị không thể xuất đi nếu các anh chị chưa có bản kế hoạch an toàn thực phẩm, thì bản kế hoạch này là để nhằm viết ra để cho các anh chị biết được cách thức sản xuất và vận hành theo đúng yêu cầu của FDA. Nên nếu chưa có thì Registrar Corp khuyên là các anh chị không nên xuất. Còn các anh chị muốn xuất trước rồi làm song song thì đó là cái quyết định của các anh chị. Tuy nhiên có một rủi ro là nếu như FDA kiểm tra cái sản phẩm của mình ngay tại cảng đến, nếu FDA hỏi cái bản kế hoạch an toàn thực phẩm của mình mà mình không có đưa ra thì FDA cũng sẽ lưu hàng của mình lại đó để mình có thể bổ sung cho họ, hoặc nếu lâu quá thì họ cũng có thể trả hàng của mình nếu mình không đạt. Cái thứ hai nữa là cái màn hình của Thư rồi kéo cái đó xuống rồi nó không đi nữa. Cái bản kế hoạch an toàn thực phẩm này nó rất quan trọng là bởi vì FDA yêu cầu nhà nhập khẩu tại Mỹ phải là một cái bản là xác minh nhà cung cấp nước ngoài là mình, thì khi đó nhà nhập khẩu tại Mỹ họ cũng sẽ yêu cầu mình phải đưa cái bản kế hoạch an toàn thực phẩm này cho họ. Nếu mình không có thì họ yêu cầu mình sẽ phải làm ngay cho họ, hoặc nếu không tệ hơn nữa là họ sẽ không còn làm ăn với mình nữa. Vì vậy mình cần phải chuẩn bị cái bản kế hoạch này. Tuy nhiên cái bản kế hoạch này để mình làm được nó sẽ tốn rất nhiều thời gian và chi phí để vận hành. Vì vậy FDA cũng sẽ có những cái ngoại lệ cho mình. Đó là những cơ sở nhỏ và rất nhỏ thì FDA có thể sẽ cho mình bỏ một số các bước ở trong cái bản kế hoạch an toàn thực phẩm. Tuy nhiên một số cái mình vẫn phải làm. Và để mà mình không phải làm cái bản đầy đủ như vậy thì mình phải báo cáo cho FDA biết về cái doanh thu của công ty mình bằng những cái báo cáo về kế toán cho họ. Ngoài ra là có những cái ngoại lệ mà không phải làm luôn. Thì đó, thứ nhất là cơ sở mà bán lẻ, nhà hàng tạp hóa, hoặc là chỉ là nơi lưu trữ hoặc đóng gói sản phẩm thôi mà không tiếp xúc với môi trường bên ngoài thì cũng không phải làm cái bản này. Hoặc nông trại thì không phải làm cái bản này. Và ngoài ra nó có những cái sản phẩm như nước ép, thủy hải sản không phải làm. Vì sao? Vì họ sẽ làm cái bản HACCP theo cái yêu cầu của FDA cho nước ép và thủy hải sản.
Còn thực phẩm chức năng vì sao không phải làm? Bởi vì thực phẩm chức năng thì phải làm bộ hồ sơ thực phẩm chức năng riêng. Thức uống có cồn cũng không phải làm. Và sản phẩm dưới sự quản lý của FDA thì hồi nãy Thư có thấy một anh chị nào đó hỏi Thư là USDA là cơ quan Bộ Nông nghiệp của Mỹ, họ sẽ quản lý những cái gì liên quan tới thịt, gia súc và gia cầm, tới trái cây tươi và một số cái nữa. Nó có một cái đường link á. Nếu mà anh chị quan tâm thì anh chị cứ email cho Thư đi, Thư sẽ gửi cái đường link đó cho các anh chị xem nha. Cái nữa là khi như Thư có nói lúc đầu là khi mình đăng ký với FDA thì FDA sẽ phải thanh tra cơ sở sản xuất của mình. Và thanh tra bằng cách nào? Thứ nhất là lý do của việc thanh tra này, cái thứ là để FDA xác định các vấn đề an toàn thực phẩm trước khi sản phẩm đến Mỹ. Nhiều năm trước đây thì cái việc thanh tra này vẫn xảy ra đều đều nhưng tần suất không nhiều. Tuy nhiên hiện tại cái việc thanh tra của FDA càng ngày càng nhiều hơn. Vì vậy các anh chị cần phải chuẩn bị cơ sở của mình tốt hơn để bất kỳ khi nào FDA đến thì mình cũng đã sẵn sàng. Lưu ý một điều là FDA đến thanh tra có nghĩa là giống như họ tới kiểm tra cơ sở của mình, chứ họ không có tới tư vấn cho cơ sở của mình giống như những cái cơ quan khác. Cho nên việc thanh tra là việc vô cùng quan trọng, mình không nên bỏ lỡ. Và quy trình thanh tra sẽ như thế nào? Cái thứ nhất là lúc anh chị sẽ nhận được một cái email của FDA. Cho nên là việc đăng ký email đối với FDA vô cùng quan trọng. Có nhiều anh chị khi đăng ký thì sẽ đăng ký là info@abcd.com gì đó, hoặc là sale, những cái email mà là email chỉ được gửi chung chung thôi chứ không có người nhận. Cho nên vì vậy không có người nhận cụ thể đó. Vì vậy khi FDA gửi thông báo thanh tra là mình không hề hay biết luôn. Nếu như mà Registrar Corp làm đại diện tại Mỹ cho các anh chị thì dĩ nhiên Registrar Corp nhận được thông báo đó là sẽ ngay lập tức thông báo với mấy anh chị. Nhưng có những cái anh chị khác không sử dụng Registrar Corp làm đại diện á, thì thường là sẽ bỏ qua những cái email đó của FDA. Vì vậy Thư luôn luôn nhắc các anh chị là để mà mình đăng ký cái email với FDA là xin vui lòng đăng ký một cái email của anh chị cụ thể để anh chị đã nhận được email của FDA và phản hồi. Và FDA chỉ cho mình có 5 ngày để mình phản hồi thông báo thanh tra của FDA thôi. Thì cái việc là FDA sẽ gửi cho mình một số file form để mình điền thông tin vào. Và mình không được phép từ chối khi mình nhận thông báo thanh tra của FDA. Vì khi mình từ chối thì FDA sẽ đặt ra câu hỏi là vì sao mình không muốn FDA tới thanh tra. Trong cái phần điền thông tin, FDA có thể có cái một phần để hỏi mình là có những cái ngày nào mà FDA không thể đến không. Thì mình phải coi cho kỹ cái quy trình của công ty mình, có ngày nào mình bận cái gì không thì mình báo luôn trong cái ngày đó, chứ mình không thể nói là tôi không muốn cho mấy người tới thanh tra cơ quan tôi là không có được. Doanh nghiệp cần làm gì để chuẩn bị cho việc xuất khẩu thực phẩm đến Mỹ? Thì như Thư tóm tắt lại những gì Thư đã nói á, là thứ nhất, doanh nghiệp cần phải đăng ký số FDA dành cho cơ sở sản xuất, chế biến và đóng gói lưu trữ sản phẩm. Thứ hai là doanh nghiệp phải tuân thủ quy định ghi nhãn mới của FDA, mà điều này các anh chị luôn thường hay bỏ qua. Vì cái việc ghi nhãn theo quy định của FDA là việc vô cùng quan trọng. Các anh chị cũng hay có câu hỏi với Thư là tôi làm theo cái nhãn của anh ABC nào đó ở Mỹ thì mình không nên làm như thế. Mình tham khảo nhưng mình không có làm theo. Tại vì chưa chắc là những anh chị mà thấy cái nhãn đã bán được ở Mỹ là những cái nhãn đúng đâu. Tại vì thỉnh thoảng FDA vẫn đi kiểm tra những cái sản phẩm ở trên kệ và recall lại nhiều cái sản phẩm mà cái nhãn nó không đúng theo quy định của FDA. Và cái cuối cùng nhưng rất quan trọng đó, mình phải tuân thủ theo quy định FSMA của FDA, nghĩa là cái mình phải viết được bản kế hoạch an toàn thực phẩm đó. Hôm nay Thư có thể nói rất là nhanh vì Thư thấy các anh chị có rất nhiều câu hỏi, và Thư nghĩ là qua cái phần mà trả lời câu hỏi đó thì Thư có thể hỗ trợ các anh chị tốt hơn, nhiều hơn, chi tiết hơn về cái đăng ký. Vì khi Thư nói về quy định thì nhiều khi các anh chị chưa có rõ, nhưng mà khi đặt câu hỏi thì Thư sẽ giải thích các anh chị tốt hơn. Thư coi phần Q&A.
cái phần trình bày của Thư thì tới đây nó là hết rồi. Các anh chị có thể liên lạc với Thư bất kỳ lúc nào, và cái slide này Thư cũng sẵn sàng cung cấp cho các anh chị nữa. Các anh chị có thể hỏi Vietjay để Vietjay có thể gửi cho các anh chị ha. Vâng ạ, xin cảm ơn. Thư thay Cảm ơn phần trình bày vừa rồi của chị Thư rất là nhiều. Ở trong phần chat box cũng như là Q&A thì ban tổ chức nhận được rất nhiều câu hỏi dành cho FTA, dành cho Registrar Corp. Chị Thư cũng như là Marco sẽ cần thêm thời gian để tổng hợp thông tin. Và trước khi chúng ta đến với phần trình bày tiếp theo của đại diện đến từ Amazon cũng như là phần Q&A của webinar, thì xin mời quý anh chị chúng ta sẽ giải lao trong vòng 5 phút. Chúng ta không rời màn hình, không out khỏi Zoom. Chúng ta sẽ quay lại sau đúng 5 phút nữa. Xin cảm ơn quý anh chị.
Vâng ạ, ban tổ chức xin được kính mời các anh chị chúng ta quay lại màn hình chính để chúng ta chuẩn bị tiếp tục cái phần nội dung thứ hai của buổi webinar. Dạ rồi, chắc là mình sẽ bắt đầu phần tiếp theo của buổi webinar ngày hôm nay ha. Thì cũng rất là vui khi mà buổi webinar được các anh chị mình quan tâm và chú ý theo dõi. Thì Thành có thể thấy là hiện tại là cũng còn rất nhiều anh chị doanh nghiệp mà mình đang còn lại để mà mình lắng nghe. Thì cũng rất là cảm ơn Cục Xúc Tiến Thương mại đã hỗ trợ kết nối với phía Amazon Việt Nam mình với các doanh nghiệp để làm sao mà có thể hướng dẫn các anh chị về một cái cơ hội mà mình triển khai xuất khẩu thực phẩm và vật tư y tế thông qua cái mô hình bán hàng xuyên biên giới cùng với Amazon. Thì hôm nay Thành xin phép được tự giới thiệu một tí. Thì hiện tại Thành đang làm việc ở bộ phận quản lý tài khoản cấp cao, là chuyên làm việc trực tiếp với các anh chị doanh nghiệp ở Việt Nam mình để làm sao mà có thể quảng bá được những cái hình ảnh và chất lượng của sản phẩm Việt Nam do người Việt Nam làm ra tới thị trường toàn cầu, và cụ thể đây là thị trường Bắc Mỹ. Thì hôm nay thì Thành sẽ đi qua những cái nội dung như sau để làm sao mà mình có thể truyền tải được những cái thông tin hữu ích để các anh chị doanh nghiệp mình có được cái nhìn cụ thể và tổng quan hơn về việc bán hàng trên Amazon. Thì đầu tiên sẽ là tổng quan về thị trường cụ thể đây đó chính là thị trường Hoa Kỳ, và thứ hai là sẽ là một cái quy trình bán hàng về thực phẩm và vật tư y tế trên Amazon mà các anh chị mình có thể đi qua để mà mình hiểu được chi tiết hơn để làm sao mà mình triển khai cái sản phẩm của mình. Và cuối cùng sẽ là một cái ví dụ cụ thể cho một bạn doanh nghiệp đã và đang làm việc với đội ngũ Amazon Việt Nam và đã có được những cái thành công nhất định trong năm nay. Thì Thành sẽ đi qua về tổng quan về thị trường. Thì dựa vào những cái nghiên cứu và đánh giá trên một công cụ mà được rất nhiều người bán hàng sử dụng, đó là Statista, thì cái thị trường thương mại điện tử ở Hoa Kỳ là đang có cái tốc độ tăng trưởng là ít nhất là 9% trung bình hàng năm, và dự kiến là sẽ đạt được gần 550 tỷ US dollar vào năm 2024. Thì Thành nghĩ cái con số này các anh chị cũng đã thấy được cái tiềm năng rất lớn từ phía thị trường Hoa Kỳ và cả cái sức mua từ phía khách hàng bên đó. Thì nó cũng chính là một cái cơ hội để mà các doanh nghiệp Việt Nam mình có thể triển khai và mình bắt đầu mình tìm kiếm những khách hàng mới, những khách hàng về khía cạnh là quốc tế, để làm sao mà mình tăng trưởng và mình trở thành một cái thương hiệu toàn cầu có thể cạnh tranh cùng với các cái thương hiệu quốc tế khác. Thì cụ thể hơn thì sẽ là những cái interest, là những cái mà khách hàng họ đang quan tâm và tìm kiếm về sản phẩm cũng như là dịch vụ ở Hoa Kỳ. Thì các anh chị mình có thể thấy là cụ thể thì thực phẩm và đồ tiêu dùng y tế là những cái sản phẩm được người dùng Mỹ khá là quan tâm. Thì các anh chị mình có thể thấy được cái tỷ lệ phần trăm của những sản phẩm về thực phẩm cũng như là những sản phẩm về bảo vệ sức khỏe, bảo vệ cho bản thân của mình, nhất là trong cái đại dịch này, thì đang được tìm kiếm và nghiên cứu khá nhiều từ phía người tiêu dùng ở thị trường Bắc Mỹ. Vậy thì cụ thể hơn thì trong năm 2021 thì tỷ trọng tăng trưởng cho ngành hàng bách hóa thực phẩm và trực tuyến đã dự kiến là sẽ tăng được khoảng 12.5%, và hiện tại thì cái con số nó cũng đang vượt hơn là con số này. Đây là những cái nghiên cứu đã được đúc kết sau năm 2020, và tới hiện tại thì con số này đã vượt qua được cái nghiên cứu này và dự kiến là sẽ bùng nổ tăng trưởng tới 21.5% vào năm 2025 tại thị trường Mỹ. Thì các anh chị mình có thể thấy được là cái từ đây cho tới năm 2025 thì cái sự tăng trưởng của cái ngành hàng thực phẩm cũng như là ngành vật tư y tế sẽ rất là cao, và mọi người sẽ đang rất là tìm kiếm những cái sản phẩm như vậy để mà có thể là sử dụng. Và doanh số bán ngành hàng bách hóa thực phẩm tại thị trường Mỹ cụ thể là sẽ đang đạt được gần 35 tỷ đô la vào năm 2020 và sẽ dự kiến đạt được gần 60 tỷ đô la vào năm 2023.
Thì đây là những con số mà Thành nghĩ là các anh chị mình cũng sẽ rất là quan tâm về cái tiềm năng của thị trường và cái mức độ mà mình có thể đạt được trong cái con số tổng như thế này. Thì Thành nghĩ là đây là những cái tổng quan về cái thị trường rất là tiềm năng là thị trường Hoa Kỳ. Nó sẽ hơi khác với thị trường nội địa của mình, nhưng mà các anh chị mình có thấy được cái miếng bánh nó sẽ rất là to, và nếu mà mình có khả năng mình triển khai và mình phù hợp với lại cái sản phẩm và nhu cầu tiêu dùng của người tiêu dùng ở bên thị trường Bắc Mỹ, thì chắc chắn là mình sẽ là thì Amazon sẽ là một cái kênh mà có thể giúp cho các anh chị mình đạt được cái mục tiêu này. Thì nãy giờ là Thành đang giới thiệu về người tiêu dùng ở thị trường Hoa Kỳ. Vậy còn Amazon Global Selling Việt Nam sẽ đang có những cái gì mà các anh chị mình có thể mình cùng triển khai và đồng hành trong cái quá trình mình vận hành trên Amazon. Thì hiện tại Amazon mình đang có mặt ở 21 thị trường trên toàn cầu, và Amazon thì đang hỗ trợ cho khách hàng 27 ngôn ngữ. Có nghĩa là với đội ngũ chăm sóc khách hàng trải rộng trên toàn cầu thì đang hỗ trợ được cho 27 ngôn ngữ khác nhau, và chúng ta đang tiếp cận được với hơn 200 khách hàng ở tại những cái quốc gia và vùng lãnh thổ trên toàn thế giới. Thì Thành nghĩ là với việc mà mình có khả năng mình tiếp cận với cái số lượng lớn như vậy, nó sẽ giúp cho cái sản phẩm của anh chị được nhiều người biết đến, và sẽ giúp cho mình có khả năng quảng bá được sản phẩm của mình để làm sao mà mình đưa được cái thương hiệu Việt Hoa ra toàn cầu. Và Amazon cũng đang có 185 trung tâm hoàn thiện đơn hàng. Thì trung tâm hoàn thiện đơn hàng ở đây là những cái đơn vị mà sẽ trực tiếp lưu kho, xử lý đơn hàng khi mà các anh chị mình nhận được đơn hàng từ phía khách hàng, và sẽ đóng gói và trực tiếp giao đến cho khách. Thì Amazon đang có hơn 185 trung tâm hoàn thiện đơn hàng, và Amazon đã đầu tư hơn 30 tỷ đô vào việc là hỗ trợ cho người bán hàng trong năm 2019 và năm 2020. Thì Amazon cũng cùng đồng hành với những cái đối tác là những bạn doanh nghiệp có khả năng sản xuất, và mình đã xây dựng thương hiệu để làm sao mà mình cùng mục tiêu là cung cấp cho người dùng những cái sản phẩm chất lượng nhất, và làm sao để mà họ cảm thấy được là Amazon là một cái nơi uy tín để mà họ có thể tìm kiếm những sản phẩm phù hợp với nhu cầu của họ. Thì nói về khách hàng thì Amazon đang có hơn 300 triệu người dùng, và trong số đó là hơn 200 triệu người dùng đã đăng ký thành brand member. Thì các anh chị mình có thể thấy được là cái tốc độ mua sắm thường xuyên của những khách hàng trên Amazon là rất cao, hơn 2/3 số lượng khách hàng hiện tại, và đó cũng sẽ giúp cho các anh chị mình có thể tiếp cận được với những khách hàng trung thành, và làm sao để cho họ trở thành một cái người mua hàng thường xuyên của mình. Và một con số cũng khá là đáng lưu tâm, đó là 60% doanh thu của Amazon đang đến từ người bán vừa và nhỏ. Các anh chị mình có thể hiểu ở đây vừa và nhỏ không có nghĩa là chỉ là những cái doanh nghiệp startup hay là những cái doanh nghiệp kinh doanh theo kiểu gia đình, mà vừa và nhỏ của thị trường US thì đâu đó nó có thể là một bạn doanh nghiệp rất là lớn ở Việt Nam mình đang đứng đầu trong ngành hàng đó. Thì cái chữ 60% doanh thu đến từ người bán vừa và nhỏ thì nó sẽ giúp cho các anh chị mình hiểu được là khi mà mình chưa thực sự là quá to lớn trong thị trường của mình, trong ngành hàng của mình, nhưng mà mình có cái tiềm năng và mình có thể triển khai thành công trên Amazon, thì đó là những cái con số mà mình có thể đạt được. Rồi thì nãy giờ là Thành đã giới thiệu về cái tổng quan về thị trường cũng như là Amazon. Thì Thành sẽ giới thiệu thêm về cái cách thức vận hành trên Amazon đối với việc là khi mà mình triển khai kinh doanh. Thì đối với mô hình xuất khẩu truyền thống thì cái quy trình xuất khẩu nó sẽ đi qua rất là nhiều bước. Cụ thể là khi mình là nhà sản xuất và mình muốn xuất khẩu hàng đi thì mình phải tìm kiếm những cái bạn đối tác về xuất khẩu và những bạn đối tác nhập khẩu ở bên thị trường mà mình muốn xuất đến. Sau đó là khi mà mình đã nhập khẩu vào thị trường đó rồi thì mình sẽ tìm kiếm những cái bạn nhà phân phối cũng như là người tiêu dùng và bán lẻ để làm sao mình tiếp cận được tới bạn sử dụng cuối cùng. Còn với Amazon thì chúng ta sẽ là thương mại điện tử xuyên biên giới, chúng ta là một chủ thương hiệu, chúng ta là một nhà sản xuất, thì chúng ta sẽ trực tiếp vận hành cửa hàng của mình trên Amazon, quản lý cả về mặt hình ảnh, nội dung cũng như là nghiên cứu về thị trường, và từ đó là mình sẽ dự đoán về cái tốc độ bán của mình và mình tìm kiếm những cái cách để mà mình vận chuyển hàng hóa thật sự là kinh tế để mà mình tiếp cận tới người tiêu dùng. Thì Amazon đang giúp cho mình xóa bỏ được những cái bước
tìm kiếm những cái bạn xuất khẩu, nhập khẩu hay là nhà phân phối, mà mình sẽ trực tiếp tìm tới người tiêu dùng, mà mình sẽ hiểu được là cái cách sử dụng của họ và cái sản phẩm của mình đó đang thực sự phù hợp với người tiêu dùng hay không. Rồi thì tiếp theo thì Thành sẽ muốn nói về cái quy trình bán hàng thực phẩm và vật tư y tế trên Amazon. Thì nãy giờ các anh chị mình cũng đã nghe khá nhiều về FDA. Thì Thành nghĩ là cái FDA là cái giấy phép cần thiết để mà mình có thể triển khai bán hàng trên Amazon. Nhưng bên cạnh đó thì cái quy trình nó cũng sẽ đòi hỏi mình phải làm nhiều thứ hơn để mà mình có thể mình triển khai hoàn chỉnh trên Amazon. Thì đây là một vài cái thương hiệu đã và đang làm việc với đội ngũ Amazon Việt Nam và cũng đã có được những cái thành công nhất định. Thì các anh chị mình có thể thấy ở đây có Trung Nguyên Legend, thì là một cái thương hiệu cũng đã khá nổi tiếng ở Việt Nam và cũng là một trong những bạn đứng đầu về ngành hàng coffee. Bên cạnh đó thì mình vẫn có những cái ngành hàng về thực phẩm và những doanh nghiệp vừa và nhỏ như Thành có nói. Mình có bạn F99 hiện tại đang bán là rong nho, hoặc là bạn La Foco. Thì La Foco là bán hạt điều. Thì một lát Thành cũng sẽ có một cái ví dụ sinh động cụ thể về La Foco để các anh chị mình có thể hiểu được cái quá trình mà La Foco đã vận hành trên Amazon như thế nào để có thể đạt được những cái thành công như bây giờ. Ngoài ra thì mình cũng có bạn Lifepo là sẽ bán về những sản phẩm về y tế. Thì các anh chị mình có thể là mình nghiên cứu và mình tham khảo những cái đơn vị này đã làm việc với đội ngũ Amazon. Rồi thì để đi qua rồi cái việc triển khai trên Amazon thì Thành nghĩ là mình sẽ cần ít nhất là 4 bước. Thì Thành sẽ đi qua từng bước để các anh chị mình có thể là mình hiểu rõ hơn và mình nắm được là với việc mình phải chuẩn bị như thế nào cho cái việc là triển khai trên Amazon. Đầu tiên thì Thành nghĩ là cái bước rất là quan trọng đó chính là chúng ta phải lựa chọn sản phẩm để mà mình triển khai. Các anh chị doanh nghiệp mình phải nghĩ về cái sản phẩm mà mình muốn bán và cách mà mình cũng phải so sánh với những cái sản phẩm đang bán chạy trên Amazon. Thì Thành sẽ đi qua từng bước ha. Thì để mà tìm kiếm cái sản phẩm bán chạy nhất trên Amazon thì mình sẽ có 2 cách. Theo Thành thì hiện tại là mình đang có 2 cách. Thứ nhất là mình sẽ tìm hiểu qua những cái kênh bên ngoài Amazon, ví dụ như là mình tìm hiểu qua những cái báo cáo, những cái thống kê hoặc là những cái kênh bán hàng online khác từ phía thị trường Hoa Kỳ để mình tìm hiểu được mình biết được cái xu hướng bán hàng, xu hướng mua hàng tại thị trường Mỹ. Thì các anh chị mình nên có cái tìm hiểu từ phía bên ngoài. Và bên cạnh đó mình cũng sẽ tiếp tục mình tìm hiểu trực tiếp trên Amazon là những mặt hàng nào đang bán rất chạy trên Amazon. Thì các anh chị mình có thể tham khảo qua cái tab là Best Seller, Amazon Best Seller trên Amazon. Thì đây là cái tab mà sẽ thể hiện những cái sản phẩm đang được mua và đánh giá cao từ phía người tiêu dùng thị trường ở Hoa Kỳ. Thì các anh chị mình có thể mình tìm qua 2 cái nguồn này để mình biết được cái sản phẩm nào đang có nhu cầu ở thị trường US và rất cần cái sự tham gia của những cái nhà bán hàng có chất lượng. Ngoài ra thì mình cũng phải cân nhắc thêm cả về việc là mình phải đáp ứng được các quy định của Mỹ và Amazon. Thì một lát Thành sẽ đi cụ thể hơn về những cái quy định này để làm sao mà các anh chị mình có thể nắm được mà mình sẽ phải tuân thủ tất cả các luật hiện hành và chính sách từ phía Amazon. Thì một vài gợi ý về sản phẩm mà mình có thể triển khai ngay thời điểm hiện tại thì Thành nghĩ đó chính là sản phẩm về những cái hương vị Việt Nam. Thì các anh chị mình cũng biết là Việt Nam mình là cái đất nước mà mình sử dụng khá nhiều về hương vị trong việc nấu ăn, và cái là cái ngành hàng khá là mới đối với người tiêu dùng ở thị trường Bắc Mỹ và đặc biệt là Hoa Kỳ. Thì các anh chị mình có thể, nếu mà mình đã có những cái sản phẩm trong cái ngành hàng này thì mình có thể xem xét để mà mình triển khai, ví dụ như là nước sốt hoặc là gia vị hoặc là các loại hạt thực phẩm khô và là đồ bổ dưỡng. Thì đây là những cái ngành hàng mà có thể nói là cái tốc độ bán của nó đang rất là cao. Thì các anh chị mình có thể mình xem những cái gợi ý này và mình nghiên cứu thêm về sản phẩm của mình. Rồi lý do vì sao mà mình nên làm những cái sản phẩm này thì có thể nói là ở thị trường Hoa Kỳ thì cái xu hướng tiêu dùng ở thị trường Mỹ nó là đánh giá rất là cao về việc sản phẩm mình phải tốt cho sức khỏe. Là mình có thể là ví dụ như là sản phẩm mình ít đường, hoặc là sản phẩm mình dành cho người ăn chay hoặc là ăn kiêng, và mình có thể là bán theo kiểu tiện lợi cho việc sử dụng, như là mua thêm một cái combo, một cái package
để mà khách hàng họ có thể họ mua cả sản phẩm A và sản phẩm B với một cái mức giá rẻ hơn. Và cái sản phẩm về cái gia vị, cái thực phẩm này đó là có cái nhu cầu quanh năm, là mọi người luôn sẽ phải tìm kiếm những sản phẩm tốt, những sản phẩm ngon để mà mình có thể mình sử dụng. Thì các anh chị mình có thể là đây là cái lý do mà đội ngũ Amazon Việt Nam muốn các anh chị mình có thể là mình nghiên cứu những sản phẩm tương tự như vậy. Ngoài ra thì từ phía nhà bán hàng thì mình sẽ cần phải lưu ý về bao bì đóng gói. Thì các anh chị mình cũng biết là khi mà họ đặt hàng online và họ nhận được sản phẩm của mình thì cái đầu tiên, cái ấn tượng đầu tiên đó chính là về cái packaging, cái bao bì đóng gói của mình. Thì nếu một sản phẩm được đóng gói hoàn chỉnh và chỉnh chu thì chắc chắn là nó sẽ giúp cho cái người mua hàng họ cảm thấy thoải mái, họ cảm thấy vui vẻ và họ sẽ đánh giá cao hơn là sản phẩm mà với những cái đóng gói nó không thực sự là hoàn chỉnh, hoặc là có móp méo, hoặc là sản phẩm nó đang không được đầu tư về mặt hình ảnh. Một cái yếu tố mà Thành nghĩ cũng quan trọng không kém đó chính là cái hạn sử dụng của sản phẩm. Thì các anh chị mình phải lưu ý là cái sản phẩm của mình, với những sản phẩm là thực phẩm thì chắc chắn là mình sẽ có cái ngày sử dụng trễ nhất. Thì cái này là cái thông tin mà mình cần phải cung cấp cho khách hàng, và mình nên lưu ý là những sản phẩm mình gửi sang cho thị trường Hoa Kỳ nên có cái hạn sử dụng còn xa để khách hàng họ yên tâm và họ sử dụng. Ngoài ra thì như Thành có nói là cái yêu cầu về chứng nhận, là như phía chị Thư cũng có nói là về FDA hoặc là USDA, thì đây là những cái giấy tờ mà người Mỹ họ cũng muốn sản phẩm mình phải đạt được trước khi mà họ chấp nhận cho phép mình nhập khẩu vào và như mình bán hàng cho người tiêu dùng. Từ phía Amazon thì Amazon cũng sẽ cố gắng làm sao để mà giúp cho các doanh nghiệp có thể triển khai sản phẩm của mình một cách tốt nhất. Thì Amazon đã cung cấp cho mình những cái công cụ để mà mình có thể nghiên cứu và thăm dò sản phẩm. Thì ở đây Thành có một cái hình về ví dụ về những cái công cụ mà các anh chị mình có thể mình chụp lại để mà mình dùng để mình nghiên cứu trên Amazon, để làm sao mà mình sẽ lựa được một cái sản phẩm mà mình cảm thấy là nó rất đang thực sự cạnh tranh trên thị trường và mình cũng đang có tiềm năng về xuất khẩu. Rồi, đây là một cái ví dụ tiêu biểu về việc là mình sẽ nghiên cứu như thế nào. Thì Thành thì hay tư vấn và cũng như hướng dẫn cho các anh chị doanh nghiệp là mình nên nghiên cứu ít nhất là cái 6 cái mục này để mà mình biết được cái tiềm năng của sản phẩm, cũng như là mình có thể triển khai được sản phẩm này hay không. Thì đầu tiên đó chính là về quy mô thị trường. Cái này nó sẽ quyết định được cho các anh chị mình biết được là sản phẩm của mình hiện tại đang được mua và đang được bán với tốc độ như thế nào, và cái tiềm năng của nó trong thị trường như thế nào. Ngoài ra thì cái mà mình cũng phải lưu ý đó chính là về độ cạnh tranh thị trường. Có nghĩa là với cái quy mô to lớn như vậy nhưng mà cái mức độ cạnh tranh của nó đang có khắc nghiệt hay không. Nếu thực sự là khắc nghiệt thì các anh chị mình cũng phải cân nhắc xem là cái sản phẩm của mình có những cái lợi điểm, những cái yếu tố nào mà nó riêng biệt hơn so với những sản phẩm cùng loại trên thị trường. Thì hai cái này Thành nghĩ đó chính là cái bước đầu tiên để mình xác định được là cái doanh thu, cái lợi nhuận từ sản phẩm của mình nó sẽ nằm ở đâu. Ngoài ra thì cái mức giá cũng là cái mà các anh chị mình cần phải cân nhắc, tại vì mình không thể nào là mình không biết được đối thủ của mình bán chung mặt hàng với cái giá như thế nào, thì như vậy các anh chị, cái giá của các anh chị sẽ không thực sự là cạnh tranh so với họ. Ngoài ra thì có những cái điểm mà Thành nghĩ là các anh chị mình cũng có thể tham khảo thêm, ví dụ như là cái điểm bán sản phẩm hoặc là chân dung của người tiêu dùng, thì từ đó mình sẽ có được những cái thông tin và mình sẽ biết cách làm sao để mà mình đánh vào những cái đối tượng này. Ngoài ra thì cái mà Thành nghĩ là cần thiết nhất đó chính là cũng là cái hộp quy chuẩn sản phẩm, là mình cần phải biết được cái quy chuẩn của Mỹ về việc nhập khẩu thực phẩm như thế nào và những cái yếu tố nào mà mình cần phải chuẩn bị trước khi mà mình triển khai sản phẩm đó. Thì Thành nghĩ là mình đã đi qua được cái bước về lựa chọn sản phẩm, và khi các anh chị mình đã lựa được một cái sản phẩm mà mình cảm thấy phù hợp và là cái thế mạnh cạnh tranh của mình để mà có thể triển khai ngay từ đầu trên Amazon, thì cái bước thứ hai cũng sẽ là cái bước để mà mình trình bày sản phẩm của mình, đó chính là đăng tải sản phẩm lên trên hệ thống Amazon. Thì mình phải chuẩn bị thông tin mô tả sản phẩm và chọn cái cách thức đăng tải phù hợp nhất để mình có thể đăng tải ít nhất là một sản phẩm hoặc nhiều sản phẩm cùng một lúc, để làm sao mà mình tiết kiệm được thời gian và mình tối ưu hóa được cái việc sử dụng hệ thống của mình. Và các anh chị lưu ý là cái chi tiết đăng tải này mình phải sử dụng bằng tiếng Anh ha,
Tại vì cái đối tượng mà người tiêu dùng sẽ không phải là thị trường nội địa, thì cái thông tin của mình sẽ phải là tiếng Anh để cho họ có thể đọc hiểu được. Thì để mà đăng tải sản phẩm thì có một cái mà Thành nghĩ là cũng các anh chị đây chắc cũng khá là quen, đó chính là về mã vạch sản phẩm. Thì cái mã vạch sản phẩm nó chính là cái định danh cho cái sản phẩm của mình trên thị trường. Một vài ví dụ như là UPC, ESPN hoặc là EAN, thì đây là những cái mã vạch toàn cầu để mà các anh chị mình có thể sản phẩm của mình nếu mà đã từng xuất khẩu hoặc là sản phẩm của mình có cái định danh toàn cầu thì mình chỉ cần có những cái mã vạch này trên cái sản phẩm của mình và Amazon sẽ trực tiếp scan trên cái mã vạch này, không cần các anh chị mình thao tác thêm. Thì các anh chị mình có thể lấy được cái mã vạch sản phẩm này thông qua GS1 là trung tâm mã vạch quốc gia. Thì các anh chị mình có thể tìm hiểu về GS1 và mình sẽ có thể chủ động liên hệ với họ để có thể lấy được những cái mã vạch sản phẩm cho cái sản phẩm của mình. Còn đối với những cái sản phẩm mà không có gợi hay là không có mã vạch sản phẩm thì bên phía Amazon cũng có những cái phương pháp để hỗ trợ cho các nhà bán hàng để làm sao mà mình có thể listing sản phẩm được. Thì đối với từng trường hợp cụ thể thì bên phía đội ngũ Amazon Việt Nam sẽ hướng dẫn và hỗ trợ mình để làm sao mình có thể liệt kê được cái sản phẩm mà chưa có mã vạch toàn cầu này ha. Và ở đây là một vài những cái thông tin về những cái danh mục sản phẩm mà mình bán trên Amazon, thì sẽ có những sản phẩm mình không cần phê duyệt. Thì các anh chị mình có thấy cái khung đầu tiên đó chính là những sản phẩm mà mình không cần phải được sự phê duyệt từ phía Amazon mình cũng có thể bán được. Ngoài ra thì sẽ có những cái ngành hàng mà chúng ta sẽ cần phải được phê duyệt cho một vài sản phẩm nhất định trong ngành hàng đó. Thì các anh chị mình cũng hiểu là với một ngành hàng lớn thì sẽ có những ngành hàng ngách, thì Amazon sẽ quy định là cần cho sự phê duyệt cho những ngành hàng ngách trong những cái ngành hàng này. Ngoài ra thì sẽ có những ngành hàng mà chắc chắn là trước khi các anh chị mà mình muốn đăng tải cũng như là bán hàng thì các anh chị mình sẽ cần có sự phê duyệt từ phía Amazon thì mình mới được bán. Thì các anh chị mình có thể ghi chú là cái thông tin này để mà mình xem là cái sản phẩm của mình sẽ phù hợp với ngành hàng nào, và từ đó mình sẽ có nghiên cứu thêm cụ thể về những ngành hàng đó. Rồi thì ở đây là cái cách mà Amazon phê duyệt danh mục thực phẩm trên Amazon. Thì đối với là sẽ có hai trường hợp là các anh chị mình trực tiếp là nhà sản xuất và chủ thương hiệu, hoặc là các anh chị mình là chỉ là nhà phân phối và bán lẻ thôi. Thì Thành có một cái biểu đồ để các anh chị mình có thể hiểu rõ hơn, và Thành sẽ giải thích cụ thể hơn cho từng cái biểu đồ này. Đối với nhà phân phối và bán lẻ thì chúng ta sẽ cần ít nhất là một hóa đơn mua hàng từ nhà sản xuất hoặc là nhà phân phối, và chúng ta sẽ cần hình ảnh của sản phẩm hoặc bao bì. Còn đối với nhà sản xuất và chủ thương hiệu thì chúng ta chỉ cần hình ảnh của sản phẩm hoặc bao bì thôi. Thì đây là một cái hóa đơn ví dụ để mà các anh chị mình có thể thấy được, và mình sẽ biết được là cái yêu cầu để phê duyệt ngành hàng nó sẽ như thế nào. Thì có 4 lưu ý ở đây, đó chính là ngày phát hành phải là được trong vòng 180 ngày gần nhất. Cái hóa đơn này sẽ phải được phát hành trong thời gian này. Ngoài ra thì sẽ phải có cả tên và địa chỉ của nhà bán hàng, và tên và địa chỉ của nhà sản xuất hoặc nhà phân phối. Có nghĩa là có cả tên của các anh chị và có cả tên của người mà mình đang thương mại với họ, và ít nhất là 10 đơn vị sản phẩm được mua trong cái hóa đơn này thì nó mới chứng minh được cái việc là mình đang có sự ủy quyền từ phía nhà sản xuất hoặc là nhà phân phối. Thì còn về yêu cầu về hình ảnh để được phê duyệt của ngành hàng thì đây là cái ảnh chụp sản phẩm thật mà mình chưa qua chỉnh sửa, và mình cũng không phải tạo ra trên máy tính. Có nghĩa là các anh chị mình phải dùng những cái hình ảnh chân thật và chất lượng để làm sao mà có thể là cung cấp được cái nhìn cho phía Amazon. Ngoài ra thì cái sản phẩm thì phải được hiển thị rõ ràng tất cả các mặt của sản phẩm hoặc bao bì. Mình sẽ chụp cả 6 góc của sản phẩm hoặc là bao bì để cho Amazon có thể nhìn thấy được và đánh giá được. Ngoài ra thì mình cũng sẽ cần có cái số mô hình hoặc là tên sản phẩm, hoặc là cả hai cái thông tin này luôn, một trong hai hoặc là cả hai. Và tên và địa chỉ của doanh nghiệp hoặc nhà sản xuất phải được in ấn trên cái bao bì đóng gói để cho Amazon biết được là mình đang nhập khẩu trực tiếp từ ai và họ đang có chịu trách nhiệm cho sản phẩm của họ hay không. Và những cái thông tin quan trọng trên cái bao bì này thì phải được viết bằng ngôn ngữ địa phương của thị trường bán hàng. Ví dụ như là thị trường Hoa Kỳ thì chắc chắn là mình sẽ phải chuyển đổi thông tin của mình sang ngôn ngữ là tiếng Anh.
Thành cũng có một vài cái hình ảnh để cho các anh chị mình hiểu là cái cách để mà mình trình bày cái hình ảnh của mình như thế nào. Ở đây các anh chị thấy là mình sẽ phải chụp những sản phẩm theo dạng là thật, hình thật, và nó cũng sẽ không phải qua chỉnh sửa, và mình sẽ cố gắng mình chụp những cái mặt, những cái cạnh của sản phẩm mình và những cái tem nhỏ để làm sao mà Amazon có thể nhìn thấy được và đọc được, thì nó sẽ giúp cho cái sản phẩm của mình sẽ được duyệt nhanh chóng hơn. Còn về vật tư y tế thì như thế nào? Thì Thành nghĩ là để mà được phê duyệt về cái sản phẩm và vật tư y tế thì mình sẽ cần có cả từ phía là sản phẩm và cả từ phía nhà bán hàng. Thì đối với sản phẩm thì ở thị trường Hoa Kỳ thì mình sẽ cần những cái giấy tờ như nãy giờ chị Thư có trình bày. Ngoài ra thì phải có những cái yêu cầu về sản phẩm như nãy giờ Thành cũng có nói, đó là sản phẩm, bao bì của sản phẩm phải bằng ngôn ngữ của địa phương ở ngay thị trường mà mình muốn bán hàng, và bao gồm tên thương hiệu, tên của nhà sản xuất và địa chỉ của nhà sản xuất. Ngoài ra thì mình cũng không đưa ra các tuyên bố bị cấm, ví dụ như là điều trị, chữa khỏi, giảm nhẹ, hoặc là có những cái ốm đau bệnh tật nào thì sử dụng sản phẩm này nó sẽ làm giảm đi cái việc đó, thì mình cũng sẽ không được đưa ra những cái tuyên bố như vậy. Sản phẩm của mình phải thật sự là phải là trung hòa, không có được có những cái thông tin để mà hướng cái việc mua sắm của khách hàng đến cái mục đích đó. Ngoài ra thì chúng ta không sử dụng logo của FDA trên bao bì, thì chỗ này chị Thư cũng đã nói ngay từ đầu, các anh chị mình phải lưu ý những cái yêu cầu về sản phẩm như vậy. Còn từ phía nhà bán hàng thì ở đây thì đối với sản phẩm vật tư y tế thì mình chỉ chấp nhận là nhà sản xuất hoặc là chủ thương hiệu được bán thôi. Cùng với những bạn nhà bán lẻ thì hiện tại là Amazon chưa chấp nhận. Thì các anh chị mình có thể lưu ý ở chỗ này để mà mình biết được là đối với nhà sản xuất thì mình sẽ cần những gì, và đối với chủ thương hiệu mình sẽ cần những gì. Thì các anh chị mình lưu ý giúp Thành là cái nhà bán hàng thì hiện tại là mình không thể nào là nhà bán lẻ để mà có thể bán những cái sản phẩm về vật tư y tế trên Amazon được. Đây là một vài cái sản phẩm ví dụ và một vài cái chứng nhận từ phía Hoa Kỳ mà Amazon yêu cầu để mà mình có thể đăng tải và tiến hành bán hàng trên Amazon. Thì các anh chị mình có thể mình chụp lại để mình xem cái sản phẩm của mình có nằm trong cái danh mục này hay không, và mình sẽ cần phải chuẩn bị những giấy tờ nào để mà mình có thể triển khai trên thị trường Hoa Kỳ. Rồi, đối với sản phẩm là thực phẩm thì chúng ta phải lưu ý đối với hàng sử dụng. Thực phẩm phải có hàng sử dụng và được đánh dấu vĩnh viễn trên mỗi đơn vị sản phẩm, hoặc là sản phẩm này phải được miễn. Nhưng mà thường theo kinh nghiệm của Thành thì với những cái sản phẩm là thực phẩm thì lúc nào mình cũng có những cái hàng sử dụng, và mình phải là được in chìm vào trong sản phẩm chứ không phải là những cái tem dán ở bên ngoài. Thì các anh chị mình lưu ý về cái thực phẩm là lúc nào mình cũng phải nhớ có về thông tin về hàng sử dụng này. Ngoài ra thì cái ngày hết hạn phải có định dạng là tháng, ngày, năm hoặc là tháng, năm. Thì ở Việt Nam mình thì mình hay là ngày, tháng, năm. Thì các anh chị mình lưu ý là đối với thị trường Hoa Kỳ thì sẽ là định dạng là tháng, ngày, năm. Và Amazon sẽ xem những cái câu ví dụ như là sell by, use by, best by and best before tương đương với là cái ngày hết hạn. Thì các anh chị mình cũng lưu ý là khi mà mình sử dụng cái thông tin này thì mình nên rõ ràng hơn, và mình nên ghi rõ là expire date hay là những thông tin mà là best before buy ngày nào, thì để cho khách hàng họ cũng nắm được. Thì một cái thông tin cụ thể hơn là đối với những sản phẩm mà mình sử dụng dịch vụ FBA thì cái thời hạn sử dụng còn lại phải bao gồm thời gian tiêu thụ cộng với 90 ngày. Có nghĩa là mình sẽ với ví dụ là một lọ thuốc là 240 viên thì bổ sung dinh dưỡng hàng ngày thì phải có thời hạn sử dụng còn lại là 240 ngày cộng thêm 90 ngày tại thời điểm đăng ký với trung tâm hoàn thiện đơn hàng. Thì một lát Thành sẽ giới thiệu kỹ hơn về FBA là gì. Còn này là cái thông tin là khi mà mình triển khai cái sản phẩm là thực phẩm trên Amazon. Thì một vài ví dụ cụ thể về những cái sản phẩm mà về ngành hàng thực phẩm trên Amazon và cái thời hạn sử dụng của họ, thì đây là những cái danh sách mà chỉ là mang mục đích là để cho các anh chị mình tham khảo thôi, chứ nó sẽ không phải là thời gian bắt buộc hay là thời gian tối thiểu của bất kỳ sản phẩm nào. Cái này sẽ đến từ phía là doanh nghiệp, từ phía cái sản phẩm của mình với cái chất lượng và cái thời gian sử dụng nó dài ngắn khác nhau. Rồi, thì cái bước thứ ba mà Thành nghĩ cũng quan trọng không kém, đó chính là cái bước về hoàn thiện đơn hàng bởi Amazon, là hay mình còn gọi là fulfillment by Amazon.
Thì đây là cái cách để mà mình phát triển kinh doanh của mình bằng cách tận dụng cái hệ thống hoàn thiện đơn hàng, cái dịch vụ từ phía đội ngũ Amazon Global. Và mình sẽ có cái việc là mình chuyển hàng hóa đến cho khách một cách nhanh chóng nhất, và mình sẽ giúp cho cái trải nghiệm của khách hàng được tăng lên. Thì hoàn thiện đơn hàng bởi Amazon FBA thì là mình chỉ, đối với các doanh nghiệp là mình chỉ cần đưa sản phẩm của mình tới các trung tâm hoàn thiện đơn hàng của Amazon. Sau đó thì Amazon sẽ đảm nhận trực tiếp cái việc đóng gói và giao hàng, cũng như là xử lý các vấn đề liên quan đến dịch vụ chăm sóc khách hàng như tư vấn và đổi trả sản phẩm. Và từ phía doanh nghiệp thì mình sẽ tiết kiệm được cái nhân lực vận hành, và mình sẽ tập trung vào việc nghiên cứu phát triển sản phẩm, cũng như là tính toán về thời gian đi hàng, số lượng hàng hóa mình nên nhập vào kho của Amazon. Thì đây cũng là cái cách để mà Amazon đang giúp cái doanh nghiệp mình thoát khỏi cái việc là phải quá lo lắng về vận hành, và mình chỉ tập trung vào việc kinh doanh của mình mà thôi. Thì các anh chị mình có thể thấy được là cái đường đi cụ thể hơn của FBA qua cái ví dụ mà Thành đang trình chiếu ở đây. Rồi, bước thứ tư trong cái quá trình để mà bắt đầu bán hàng thì Thành nghĩ đó chính là mình phải bán được hàng và quảng bá được cái sản phẩm của mình. Tại vì các anh chị mình có thể là mình đã có một cái quá trình chuẩn bị hoàn chỉnh như 3 bước đầu tiên mà Thành đã nói, thì chắc chắn là với cái bước bán hàng này và cái bước quảng bá sản phẩm này nó cũng sẽ rất là quan trọng để mà mình có thể tiếp cận một cái khách hàng mới, và làm sao từ đó mình xây dựng được cái thương hiệu hoàn chỉnh và mang tầm quốc tế trên cái thị trường Amazon này. Thì Amazon cũng sẽ cung cấp cho các anh chị rất là nhiều công cụ để mà mình có thể đăng ký thương hiệu, hoặc là mình hỗ trợ người bán, và cùng với đó là quảng bá được những cái quảng cáo dựa trên những cái từ khóa thông dụng để mà mình có thể phát triển cái việc kinh doanh của mình. Thì từ phía Amazon đang cung cấp khá nhiều các giải pháp bán hàng cho doanh nghiệp là chủ thương hiệu và nhà sản xuất. Có rất là nhiều cái công cụ quảng cáo mà Amazon đang tích hợp sẵn trên hệ thống, để khi các anh chị mình đã bắt tay vào làm với Amazon thì cũng sẽ sử dụng được ngay. Và từ phía đội ngũ Amazon Việt Nam thì các bạn như Thành là các bạn quản lý về tài khoản doanh nghiệp thì cũng đã rất là am hiểu và có được những cái kinh nghiệm trong việc sử dụng cái công cụ quảng cáo này, và có thể cùng đồng hành với các anh chị mình để làm sao mà mình tối ưu hóa được cái tiền mình đầu tư cho cái việc quảng cáo. Ngoài ra thì Amazon cũng giúp cho các anh chị mình có thể mở rộng quốc tế. Thì như cái phần đầu tiên mà Thành có trình bày thì hiện tại Amazon đang có mặt trên 21 thị trường toàn cầu. Thì với việc là các anh chị mình đã triển khai trên Amazon thì có thể là mình có thể hiểu là mình đang xuất khẩu tới ít nhất là 21 thị trường trên toàn thế giới. Thì Thành nghĩ là một cái cơ hội mở rộng quốc tế mà không phải là đơn giản mà các anh chị mình có thể mình làm ngay được. Nhưng với Amazon thì nó đang cung cấp sẵn, và mình chỉ là mình đem sản phẩm của mình lên để mình quảng bá trên cái việc là mình muốn mở rộng quốc tế. Ngoài ra thì về thương hiệu thì Amazon cũng sẽ có những cái công cụ dành riêng cho các bạn là chủ thương hiệu. Thì thay vì mình chỉ sử dụng những công cụ quảng cáo và mình trở nên đồng nhất với những bạn chưa có thương hiệu, thì Amazon sẽ hỗ trợ nhà bán hàng làm sao mình xây dựng được một cái thương hiệu riêng biệt, và mình phải trở thành một bạn có những cái sự khác biệt về sản phẩm, về cái câu chuyện khởi nghiệp, hoặc là về cái nguồn gốc sản phẩm, về cái mục đích mà lý do vì sao mà mình nghiên cứu ra những sản phẩm đó, để giúp cho người bán hàng, người tiêu dùng họ không chỉ là họ mua sản phẩm của mình mà họ phải hiểu được là họ cần cái sản phẩm của mình dựa trên những cái yếu tố nào. Và từ phía doanh nghiệp là mình đang có những cái câu chuyện nào mình muốn kể về cái chất lượng sản phẩm của mình, về sự đầu tư của doanh nghiệp, cũng như là những cái sản phẩm chung hệ sinh thái thì có những cái tối ưu nào. Thì từ phía Amazon thì rất là khuyến khích các doanh nghiệp mình phải xây dựng được thương hiệu, và Amazon sẵn sàng cung cấp cho các anh chị mình những cái công cụ đặc biệt hơn để làm sao mà mình trở nên khác biệt trên Amazon. Tiếp nối câu chuyện về xây dựng thương hiệu Việt trên Amazon thì Thành nghĩ là các anh chị mình nên xem đây là cái bước mà chuẩn bị đầu tiên khi mà mình bắt đầu triển khai với Amazon. Đó là chúng ta cần phải đăng ký thương hiệu. Đăng ký thương hiệu không phải chỉ cho các anh chị, mà là mình đang bảo vệ cái thương hiệu của mình trên Amazon trước sự cạnh tranh rất là gay gắt từ phía những cái bạn bán hàng chung ngành hàng của mình. Thì Amazon Brand Registry là một cái dịch vụ miễn phí mà Amazon đang cung cấp để giúp cho các chủ thương hiệu bảo vệ được cái sự sở hữu trí tuệ của mình và tạo được cái trải nghiệm tiêu dùng chính xác cho người tiêu dùng ở trên Amazon.
Thì khi các anh chị mình đăng ký thương hiệu thì Amazon sẽ có một cái cổng để các anh chị mình có thể tự vào đó mình đăng ký, và mình sẽ có được kích hoạt được những cái công cụ riêng biệt hơn từ phía Amazon cung cấp. Và từ cái việc mình bảo vệ thương hiệu thì mình sẽ ngăn chặn được hàng giả, và mình sẽ bảo vệ được cái hình ảnh về thương hiệu của mình và cái trải nghiệm tiêu dùng của những người mua sắm trên thị trường Hoa Kỳ. Thì các anh chị mình biết là khi mình đã là chủ thương hiệu thì mình có quyền yêu cầu được gỡ những sản phẩm đang bán giả, bán nháy mà, và Amazon sẽ rất là bảo vệ cho mình trong cái việc là luôn luôn tìm kiếm những sản phẩm chất lượng tốt nhất. Ngoài ra thì có một cái yếu tố mà các anh chị không thể không nghĩ đến, đó chính là với việc là mình đã có thương hiệu thì Amazon sẽ cho phép mình xây dựng một cái hình ảnh thương hiệu thông qua cái cửa hàng riêng của mình, hoặc là những cái thông tin về sản phẩm của mình sẽ được chất lượng hơn, mình sẽ được có những cái video hoặc là những cái thông tin rõ ràng cụ thể hơn ở phía dưới cái trang sản phẩm của mình. Thì các anh chị mình cũng biết là khi mà mình mua sắm online thì tất cả những gì mà khách hàng họ thấy được chỉ là hình ảnh và thông tin. Thì khi mà mình càng đầu tư vào cái hình ảnh và thông tin, nó sẽ giúp cho cái sản phẩm của mình trở nên là bắt mắt hơn và cạnh tranh hơn so với những sản phẩm cùng loại. Với một cái bạn mà khi mà mình đi mua sắm trên những cái store, những cái mình đi mua sắm trực tiếp thì sẽ dễ dàng để mình cầm nắm, nhưng với việc mua sắm online thì chỉ có thể là mình sẽ sử dụng bằng hình thức là nhìn thấy và đọc. Thì các anh chị mình lưu ý là mình nên đầu tư để mà mình có được cái chỗ gọi là cái cạnh tranh so với những cái thương hiệu khác. Thì Thành nghĩ là hai cái phần mà nãy giờ Thành trình bày nó cũng đã đi qua được cái sự tổng quan về thị trường, về tiềm năng thị trường, về sức mua của những người tiêu dùng ở thị trường Hoa Kỳ. Thì Thành nghĩ là Thành sẽ có một cái ví dụ sinh động và trực quan hơn đối với một doanh nghiệp mà hiện tại là đang triển khai với đội ngũ Amazon Việt Nam và cũng đã có được những cái thành công nhất định. Thì như Thành có nói ban đầu, đó chính là bạn Lafoco. Thì bạn Lafoco này là một bạn doanh nghiệp ở Việt Nam đã và đang làm việc và đã triển khai được sản phẩm là hạt điều. Và đây là một vài hình ảnh về cái sản phẩm của bạn đang được triển khai trên Amazon. Thì như nãy giờ Thành có trình bày về phần bao bì đóng gói thì luôn luôn chúng ta cần những cái thông tin đã được dịch thuật sang ngôn ngữ địa phương, và cái sản phẩm của mình nên có một cái lối đóng gói thực sự là nhìn nó bắt mắt và nó nhìn nó chắc chắn, chuyên nghiệp. Thì đối với Lafoco thì bạn đã sử dụng rất là nhiều cái tính năng từ phía Amazon cung cấp cùng một lúc đồng thời, và sẽ giúp cho cái việc triển khai của họ trở nên nhanh chóng và hoàn chỉnh hơn. Là bạn đã sử dụng dịch vụ FBA, bạn cũng sử dụng cái công cụ quảng cáo từ phía Amazon, và bạn cung cấp những cái khuyến mãi cho người tiêu dùng khi mà họ mua sắm sản phẩm của mình. Thì cùng với những cái công cụ mà từ phía Amazon cung cấp thì đã giúp cho cái lượng doanh thu của họ tăng trưởng, và họ chỉ mới vừa triển khai trên Amazon vào đầu năm nay mà thôi. Đây là những cái thông tin mà Thành nghĩ là các anh chị mình có thể thấy được. Như Thành có nói là mình đã xây dựng một cái cửa hàng riêng cho Lafoco ở trên Amazon, thì các anh chị mình có thể thấy được là nó sẽ giúp cho cái gian hàng của mình trở nên bắt mắt hơn, và sẽ giúp cho sản phẩm của mình nó trở nên khác biệt hơn. Vậy ba cái yếu tố cốt lõi tạo nên sự khác biệt trên Amazon và thành công của một thương hiệu là chúng ta cần phải có một cái sự xác định kế hoạch rõ ràng và lâu dài. Khi mà chúng ta đã xác định là chúng ta triển khai trên Amazon thì chúng ta phải nghĩ đây là một cái đường đi dài và nó sẽ là một cái kênh kinh doanh bền vững. Thì chúng ta cần phải có những cái kế hoạch rõ ràng, như là chúng ta phải xây dựng một cái chiến lược về thương hiệu và phát triển sản phẩm của mình liên tục để thực sự là phù hợp với nhu cầu của thị trường và trở nên hoàn thiện hơn trong mắt của người tiêu dùng. Ngoài ra chúng ta cũng phải cần có một cái khoản ngân sách nhất định để chúng ta thúc đẩy cho cái việc marketing thông qua những các công cụ như nãy giờ Thành có trình bày, là cái công cụ quảng cáo mà phía Amazon đã cung cấp sẵn cho người bán hàng hoặc là chủ thương hiệu, để mà mình có thể mình tiếp cận được nhiều hơn tới khách hàng. Và cái yếu tố quan trọng không kém của chúng ta là chúng ta phải duy trì được cái ổn định về hàng tồn kho. Thì như Thành có nói là cái việc mà mình triển khai trên Amazon chính là mình sẽ phải gửi hàng tồn kho qua bên thị trường US, thị trường Hoa Kỳ,
và mình phải luôn luôn kiểm soát được cái việc là hàng tồn kho phải còn trong kho, chứ không có để cho tình trạng là hết hàng xảy ra, sẽ rất là dễ mất đi những cái khách hàng tiềm năng hoặc là những khách hàng trung thành của mình. Bên cạnh đó thì anh nghĩ cái yếu tố thứ hai cũng rất là quan trọng, đó chính là chúng ta phải có một đội ngũ chuyên trách để mà phụ trách cái kênh Amazon này. Tại vì các anh chị mình hay nghĩ Amazon là một cái kênh mới thì sẽ không cần cái sự đầu tư về nhân lực, nhưng mà thực tế mà nói thì để mà làm việc hiệu quả trên Amazon và không mất nhiều chi phí của các anh chị thì mình nên có một đội ngũ thực sự là sẵn sàng để mà mình theo dõi và mình quản trị được cái tài khoản xuyên suốt trong cái quá trình kinh doanh và mình muốn phát triển trên Amazon. Vì làm trên Amazon sẽ cần rất là nhiều thao tác về vận hành, về ý tưởng, về kế hoạch cũng như là planning, và sẽ cùng đồng hành với đó sẽ có đội ngũ Amazon Việt Nam để theo sát với các anh chị và hỗ trợ các anh chị trong quá trình mình vận hành. Nhưng mà các anh chị mình cũng phải chủ động về nhân lực để làm sao mà mình triển khai được những cái kế hoạch mà hai đã đề ra. Ngoài ra thì chúng ta phải liên tục cập nhật những cái thông tin và những tính năng mới từ phía Amazon. Thì từ phía đội ngũ Amazon Việt Nam thì các bạn như Thành cũng sẽ nắm rất là kỹ về những cái thông báo từ Amazon và sẽ cố gắng làm sao truyền tải tới các anh chị trong thời gian sớm nhất. Ngoài ra thì đội ngũ Amazon cũng luôn luôn có những cái khóa học, những cái cổng thông tin để làm sao mà các anh chị mình có thể tìm kiếm và mình tự chủ động tìm học những cái thông tin mới, hoặc là những cái thông tin mà mình cũng thấy là mình chưa hiểu, mình chưa rành. Thì Thành nghĩ là những cái yếu tố cốt lõi này sẽ giúp cho các anh chị mình có thể hiểu được làm sao để mình tạo nên cái sự khác biệt và thành công trên Amazon. Ngoài ra thì các anh chị mình có thể mình gửi cái email tới cái email này của đội ngũ Amazon Việt Nam để làm sao mà có thể đội ngũ Amazon sẽ đánh giá và tư vấn cho các anh chị về sản phẩm của mình để cùng với nhau mình phát triển những cái sản phẩm của người Việt tới thị trường tiêu dùng Hoa Kỳ. Rồi, Thành đã trình bày xong cái phần của từ phía Amazon, thì rất là hy vọng là các anh chị mình đặt những câu hỏi cho phía Amazon cũng như là phía Registrar chị Thư để mà có thể là mình hiểu được những cái thắc mắc, những cái vấn đề từ phía bên doanh nghiệp ha. Vâng ạ, xin được cảm ơn phần trình bày của anh Lê Minh Thành, đại diện đến từ Amazon. Những cái thông tin chia sẻ rất là bổ ích cho các doanh nghiệp hiện nay đang có nhu cầu mong muốn bán hàng toàn cầu, mang những cái sản phẩm cũng như là thương hiệu của chính anh chị ra toàn thế giới, và đặc biệt là cái thị trường Hoa Kỳ, thị trường với mức tiêu thụ lớn nhất thế giới. Tiếp theo thì chúng ta sẽ đến với phần thảo luận Q&A. Thì ở trong cái phần Q&A và chat box thì ban tổ chức cũng đã thấy chị Thư ở bên Registrar cũng đã có những cái chia sẻ, những cái phản hồi cho doanh nghiệp. Thì sau đây thì xin mời các anh chị trong panelist là xin mời chị Thư, đại diện cho Registrar Corp, và anh Thành cũng như là chị Minh Anh, đại diện cho Amazon sẽ cùng có những cái phản hồi cho các anh chị tham dự. Chúng ta có thể trả lời trực tiếp trên phần Q&A, hoặc là chúng ta có thể trả lời trên phần Zoom luôn ạ, trả lời trực tiếp luôn ạ. Vâng, để tiết kiệm thời gian ạ. Anh Thành và chị Thư có thể chọn lựa một vài câu hỏi hay, đặc trưng để chúng ta có thể cùng chia sẻ cho các anh chị doanh nghiệp luôn ạ. Rồi, sorry là nãy giờ em trình bày nên cũng không có kịp đọc cái câu hỏi. Thì em thấy là có một câu hỏi của một anh chị doanh nghiệp là Amazon có được phép bán khẩu trang không? Thì chia sẻ là tính tới hiện tại thì Amazon vẫn cho phép doanh nghiệp ở Việt Nam mình bán khẩu trang qua thị trường nước ngoài, nhưng mà cái yêu cầu đặc biệt đó là mình phải là trực tiếp là nhà sản xuất và là chủ thương hiệu của cái sản phẩm đó thì mình mới được phép đăng bán. Còn về phần giấy phép nhập khẩu thì chắc là phía chị Thư sẽ chia sẻ cho mình. Ngoài ra thì từ phía đội ngũ Amazon sẽ cần có những cái bước phê duyệt sản phẩm cũng như là kiểm tra sản phẩm trước khi mà mình có thể mình đăng tải và mình bán hàng. Thì có thể nói là vẫn được phép, nhưng mà cái quy trình nó sẽ hơi
đòi hỏi nhiều bước về mặt giấy tờ cũng như là về mặt chất lượng sản phẩm trước khi mà mình được đăng tải bán những cái sản phẩm này. Chị Thư mở mic ra được không ạ? Chị Thư unmute. Nghe rõ không mà tôi thì không nghe tiếng tôi luôn. Tôi thấy có mấy anh chị hỏi ở trong này nè, tôi trả lời chung cho các anh chị rõ luôn nha. Nếu mà anh chị khi nào mà không nghe Thư nói thì cho tôi thấy với. Anh Tesco đây là một khách hàng lâu năm của Register Card. Anh có nói là tôi giải thích thêm cho một số doanh nghiệp ở Việt Nam hiểu. Trường hợp giống như công ty Tesco là văn phòng công ty mẹ có nhiều nhà máy nằm riêng biệt, độc lập và các địa chỉ khác nhau, thì các nhà máy chỉ sản xuất đóng gói không trực tiếp khẩu. Vậy câu hỏi là công ty mẹ sẽ đăng ký số FTA hay từng nhà máy đăng ký số FTA riêng của từng nhà máy? Như tôi có nói lúc trước là số FTA là số dành cho cơ sở sản xuất, chế biến, đóng gói hoặc là nơi lưu trữ sản phẩm. Vì vậy một công ty mẹ có nhiều địa chỉ của nhiều cơ sở sản xuất khác nhau, thì mình sẽ phải đăng ký riêng từng số FTA một cho từng cơ sở sản xuất. Nếu mình không đăng ký cho công ty mẹ, khi mình xuất khẩu thì trên hồ sơ xuất khẩu mình sẽ ghi là shipper, thì là có phải ghi thông tin công ty mẹ. Nhưng mà mình đăng ký thêm một cái mục nữa là manufacturer, nó sẽ là thông tin của cơ sở sản xuất đó. Rồi bạn Trinh Khai, chị Khai gì đó là cho em hỏi, đối với sản phẩm trà, cà phê, thực phẩm chức năng sẽ cần FTA của dòng sản phẩm nhà máy hay là có một trong hai là được? Như vậy thì mình phải chia ra như thế này nè. Đối FTA là đăng ký dành cho một địa chỉ của một cơ sở sản xuất, cho nên nếu như sản phẩm trà, cà phê và thực phẩm chức năng đó cùng được sản xuất tại một địa chỉ của một nhà máy thì mình chỉ đăng ký số FTA cho nhà máy đó và list cái sản phẩm đó ra. Trong cái đăng ký thì FTA nó sẽ có cho mình cái phần mà list cái danh mục sản phẩm, thì mình cứ đăng ký nhiều vào cái sản phẩm mà vậy được sản xuất tại cơ sở của mình thôi. Còn nếu như mà mỗi sản phẩm nằm ở mỗi một cơ sở sản xuất khác nhau thì mình phải đăng ký số FTA dành cho mỗi một cơ sở sản xuất đó. Ví dụ trà làm ở Đà Lạt thì Đà Lạt là đăng ký một cơ sở, cà phê ở Buôn Ma Thuột chẳng hạn thì Buôn Ma Thuột phải có một số, thực phẩm chức năng ở Bình Dương chẳng hạn thì Bình Dương phải có một số khác. Xin cho hỏi về quy định Richie Food Việt Nam xin cho hỏi về quy định ghi nhãn. FTA có quy định về việc có ngôn ngữ nào thì bản Nutrition Fact phải được dịch sang ngôn ngữ đó không? Ví dụ bản Nutrition Fact có cần dịch sang tiếng Việt nếu có chữ tiếng Việt trên nhãn không? Để cho tiện cho mình, Thư sẽ share một cái Nutrition Fact. Chị Thư có nghe Long nói không ạ? Các anh chị có thấy cái bản Nutrition Fact này không ạ? Tôi sử dụng cái mic của laptop nãy giờ tôi vẫn nói ấy. Các anh chị có thấy cái bảng share Nutrition Fact ở trên không ạ? Ở đây thì cái Nutrition Fact này nó bắt buộc phải có hai thứ tiếng. Ví dụ như trên nhãn của mình là có tiếng Việt
và tiếng Anh là ngôn ngữ bắt buộc và tiếng Việt là ngôn ngữ thứ hai. Thì trên bảng Nutrition Fact anh chị thấy không, mình phải ghi song song cái ngôn ngữ đó theo tỷ lệ 1:1 đó, chứ không phải là chỗ này có chỗ kia không á. Nên để trả lời cho các anh chị là cái gì có bằng tiếng Việt thì phải được chuyển sang tiếng Anh, và cái gì mà có bằng tiếng Anh thì phải chuyển sang tiếng Việt. Để tôi nói to lên chứ cái mic của tôi nãy giờ nó vẫn vậy, mà tự nhiên cái nó bị nhỏ, mà nghe tiếng của bên Việt Nam cũng không được. Xin hỏi Mr. chúng tôi đang có ý định đăng ký FDA trong tương lai tới đây nhưng vẫn chưa có khái niệm gì về FDA từ những thứ cơ bản nhất như điều kiện pha sữa hay máy móc thiết bị quy trình. Như thế nào thì là ok, vậy để tham khảo được những quy định kiểu như vậy thì có thể tham khảo ở đâu và như thế nào? Xin cảm ơn. Cái này thì rất là đơn giản, đối với nhà máy, nhà xưởng các anh chị phải làm theo cái CGMP. Có cái link của FDA hoặc các anh chị Google FDA CGMP hoặc là nếu được thì các anh chị gửi cái email cho tôi đi, tôi sẽ copy paste cái link đúng các anh chị để khỏi có nhầm lẫn cái link khác. Bên mình gặp tại Vi Phong ha, bên mình gặp trường hợp bị yêu cầu nếu có bất kỳ ngôn ngữ nào trên nhãn hàng hóa thì tất cả thông tin đều phải thể hiện cả ngôn ngữ ấy. Ví dụ ngôn ngữ chính trên nhãn hàng Anh trong tên hàng có thể hiện trong tiếng Việt thì các thông tin khác có phải thể hiện trong tiếng Việt không? Như hồi nãy tôi có nói quy định ghi nhãn song ngữ của FDA là theo tỷ lệ 1:1, cái gì có bằng tiếng Việt thì phải bằng tiếng Anh và ngược lại, không có được ít chọn dịch cái từ cái nào sang tiếng Việt sang tiếng Anh thì dịch và ngược lại. Còn nếu như mà mình có 3 ngôn ngữ thì mình cũng phải làm tất cả những gì được dịch từ tiếng Anh phải được dịch sang 2 ngôn ngữ còn lại, và ngược lại cái gì mình ghi bằng 2 ngôn ngữ còn lại thì phải dịch sang tiếng Anh hết. Còn GLC cũng là một khách hàng lâu năm của Registrar Corp ha. Nếu khi FDA đến thanh tra cơ sở thì chỉ kết luận đạt hay không, hay có mức độ đánh giá đạt bao nhiêu phần trăm không ạ? Chị Thư ơi, em xin lỗi thì chị Thư ơi. Nếu không đạt thì có được cho thời gian khắc phục và gửi hồ sơ bằng chứng hay không, hay buộc dừng xuất khẩu sang Mỹ luôn. Khi mà FDA qua thanh tra cơ sở thì sẽ có 3 kết quả. Kết quả thứ nhất là rất tốt, mà hầu hết thì hiếm có cơ sở nào đạt được kết quả thứ nhất hay lắm. Thì khi mà qua mà kết quả rất tốt, FDA chỉ bắt tay về thôi chứ cũng không có giấy tờ để cho các anh chị lưu lại. Kết quả thứ hai là ở dạng nhẹ nhẹ đó là kết quả có lỗi nhưng lỗi đó có thể khắc phục được. FDA cho mình 15 ngày để khắc phục và phản hồi. Xin lỗi các anh chị, hình như là các anh chị nghe không được phải không? Rồi bây giờ nghe rõ rồi ạ. Vâng. Không phải tại cái mic của tôi đâu, nãy giờ nó vẫn vậy á. Nghe rõ rồi ha, vậy Thư trả lời lại nha. FDA có 3 kết quả của FDA. Thứ nhất là kết quả rất tốt, và thứ hai là kết quả chấp nhận được. Để Thư coi đó là coi có để Thư kéo vô đây thử coi. Bây giờ các anh chị có nghe được không ạ? Nghe thấy rồi. Không thấy cái nó bị cái gì.
cái kết quả cuối cùng mà tệ nhất mà có thể xảy ra đó là trả lời lại từ đầu hả? Ok, cái kết quả thanh tra của FDA gồm 3 kết quả. Một là rất tốt, là không có gì phải làm. Còn 2 là không tốt lắm nhưng mà có thể khắc phục được. Nghĩa là FDA sẽ cho mình 15 ngày để phản hồi thông tin của FDA. Và các anh chị ví dụ chỉnh sửa gì đó thì phải chỉnh sửa nhà xưởng đi, thì mình phải chụp hình lại cái chỉnh sửa của mình. Còn nếu mà các anh chị sai về hồ sơ thì phải chỉnh sửa hồ sơ lại và cũng sẽ phải gửi cái đó đi cho FDA, cho thanh tra của FDA. Còn cái thứ ba là cái tệ nhất, đó là sai nghiêm trọng ảnh hưởng tới an toàn thực phẩm, quy trình sản xuất, thì FDA sẽ có rất nhiều cái kết quả cho cái hậu quả cho cái kết quả này. Thì đó là cái thứ nhất là FDA có thể gửi một cái thư cảnh cáo cho mình để mà mình phải biết là mình đã sai nghiêm trọng như thế nào, và mình phải cần chỉnh sửa ngay, mình cũng phải phản hồi cho FDA. Cái thứ hai là FDA đưa tên mình vào danh sách cảnh báo nhập khẩu luôn, là lúc đó là bất kỳ hàng hóa của mình khi nào xuất vào Mỹ cũng phải bị giữ hàng lại để thanh tra kiểm tra trước khi được cho phép nhập vào. Cái quy trình này nó sẽ khiến cho mình tốn kém và mất nhiều thời gian để nhập khẩu. Cái thứ ba nữa là FDA sẽ có thể đình chỉ cái số FTA của mình và tạm thời không cho mình xuất khẩu cho tới khi mà mình khắc phục được cái lỗi của mình. Làm sao để nhà sản xuất có thể theo dõi và nhận biết được các thành phần, hàm lượng thành phần có rủi ro cao khi nhập khẩu vào USA và bị FDA ngăn lại và kiểm tra? Cái này không có một câu trả lời chính xác. Tuy nhiên Thư có đề nghị là các anh có thể vào cái phần mà danh sách cảnh báo nhập khẩu của FDA á, thì các anh chị có thể coi được là những cái mục nào FDA thường xuyên kiểm tra và doanh nghiệp mình thường xuyên mắc phải để mà mình rút kinh nghiệm. Hải Nam, các sản phẩm dưới sự quản lý của Bộ Nông nghiệp Mỹ thì không cần đăng ký số FDA và tuân thủ quy định của FDA. Vậy nếu bên em muốn xuất khẩu yến xào vào Mỹ thì không cần đăng ký FDA đúng không? Theo em biết sản phẩm yến là thuộc Bộ Nông nghiệp Mỹ quản lý. Vậy nếu muốn xuất khẩu yến đi Mỹ thì cần có những quy định nào? Có thể cho em xin các link tham khảo. Yến xào thì bắt buộc phải có cả hai tổ chức. Thứ nhất là Bộ Nông nghiệp Mỹ vì nó có liên quan tới động vật và thực vật. Thứ hai là phải đăng ký với FDA vì nó là sản phẩm thực phẩm qua chế biến. Nên là mình vẫn phải đăng ký FDA. Link tham khảo quy định nhập khẩu. Thì Thư không có cái link tham khảo quy định nhập khẩu đó, nhưng mà nói về FDA á, thì mình vẫn phải làm theo quy định của FDA thôi. Mình phải đăng ký số FDA, cái nhãn sản phẩm mình phải ghi rõ ràng, hoặc là nó là thực phẩm bình thường hoặc là thực phẩm chức năng, để mà FDA biết phân loại cái sản phẩm của mình. Và mình vẫn phải làm theo cái FSMA nếu như mình xác định cái sản phẩm đó là sản phẩm thực phẩm thông thường. Còn nếu như xác định nó là thực phẩm chức năng thì mình phải làm theo cái kế hoạch của thực phẩm chức năng. Phải có những cái bảng lưu lại về thực phẩm chức năng. Công ty A đang là chủ thương hiệu khẩu trang y tế, hợp đồng OEM với nhà máy, đồng thời nhà máy cũng là công ty con của công ty A. Nhà sản xuất, cái này thì tôi nghĩ là cái của Amazon nhỉ. Quay lát anh Amazon trả lời giùm Thư ha. Nếu FDA đến thanh tra cơ sở, cái này như tôi trả lời rồi mà. Khi nãy mình vô trễ nên không nghe phần FDA về thiết bị y tế. Cái này lát nữa Thư chia sẻ lại các quy định dành cho khẩu trang y tế 4 lớp, 3 lớp khi nhập khẩu vào Bắc Mỹ. Thư chia sẻ ngắn gọn về thiết bị y tế ha. Là thiết bị 3 lớp, 4 lớp nếu như hiện tại mình muốn nhập khẩu vào Mỹ á, thì Mỹ thôi nha, chứ còn Bắc Mỹ bao gồm Canada rồi nữa thì mình vẫn phải làm theo cái quy định của Canada. Đối với lại Mỹ thôi thì mình phải đăng ký cơ sở sản xuất, mình phải listing cái sản phẩm đó. Nhưng mà muốn làm được thì mình phải coi lại cái nhãn sản phẩm mình có ghi đúng theo cái quy định của FDA dành cho khẩu trang trong cái thời điểm dịch Covid này hay không.
để mình xác định cái mã sản phẩm mình cần đăng ký. Và đăng ký nếu mà mình làm đúng theo cái yêu cầu trong mùa dịch của FDA á, thì việc đăng ký cái khẩu trang y tế 3 lớp 4 lớp của mình nó cũng không có khó. Tầm mất khoảng 2 tuần là hoàn thành việc đăng ký của mình. Để tôi coi còn câu hỏi nào nữa hay không. Nếu mình có nhà phân phối ở Mỹ hợp tác thì mình có phải đăng ký FDA không? Nhà phân phối ở Mỹ nhưng mình là cơ sở sản xuất ở Việt Nam thì mình vẫn phải đăng ký FDA nha. Bắt buộc phải đăng ký số FDA dành cho cơ sở sản xuất chế biến đóng gói ở Việt Nam nếu như mình muốn phân phối sang Mỹ, mình muốn bán sang Mỹ. FDA có yêu cầu chứng từ khác về chất lượng sản phẩm đăng ký ngoài bản kế hoạch an toàn thực phẩm. Khi mà mình làm bản kế hoạch an toàn thực phẩm thì trong đó nó sẽ bao gồm rất nhiều cái hạng mục mình cần phải làm, bao gồm những chỉ tiêu vi sinh hóa lý các kiểu á, giống như là cái HACCP vậy, để mà mình kiểm soát cái chất lượng sản phẩm của mình. Nên khi mà mình làm cái bản an toàn kế hoạch bản kế hoạch an toàn thực phẩm thì mình sẽ biết được là mình cần phải làm cái gì. Mình phải học cái bản đó trước đi rồi mình mới biết được mình sẽ cần làm gì. Nếu như không pass FDA thì bao lâu? FDA nó không có khái niệm pass FDA. FDA có quy định và mình phải làm theo. Còn nếu mình không làm theo thì tương ứng với lại những cái lỗi vi phạm của mình, FDA sẽ có những cái kết quả, cái hậu quả. Giống như Thư nói, không có rớt bao nhiêu lần hết á. Cứ ví dụ một sản phẩm mà mình bị lỗi thì FDA sẽ có cảnh báo cho mình. Tệ nhất là lên cảnh báo nhập khẩu. Tại cuối cùng là không được xuất cái sản phẩm đó nữa thôi, nhưng mà thường là các anh chị đều lên trên cảnh báo nhập khẩu. Và khi mà mình làm được rồi, mình khắc phục được rồi thì FDA cũng sẽ có thể gỡ tên mình ra khỏi danh sách cảnh báo nhập khẩu đó. Đăng ký FDA thì nhanh, mình làm đâu đó trong vòng 1 tuần làm việc là có số FDA rồi. Thời hạn đăng ký của FDA thì như tôi có nói đó, là mình đăng ký và mình phải gia hạn lại vào các năm chẵn. Trước 31 tháng 12 của các năm chẵn là mình có thể giữ được cái số FDA của mình ha. Sản xuất từ heo, cá, bò, gà. Bộ Nông nghiệp Mỹ sẽ quản lý về những sản phẩm liên quan tới thịt gia súc và gia cầm. Cho nên nếu mình xuất heo, mình xuất bò, mình xuất gà thì nó liên quan tới Bộ Nông nghiệp Mỹ và FDA không có quản lý. Nhưng mà cá thì FDA có quản lý ha. Nếu như riêng về cá mà cá da trơn thì Bộ Nông nghiệp Mỹ lại quản lý và FDA không quản lý. Các anh chị đánh vô phần chat thì khó thấy. Cho mình hỏi, nếu mình đã có số FDA cho sản phẩm thực phẩm chế biến, nay muốn xuất thêm hàng nông sản sấy khô đông lạnh, măng khô, chu hợp, khoai môn thì có phải đăng ký USDA hay không? Như thế này, nếu như mà cái sản phẩm của mình được sản xuất tại cùng một địa chỉ của cơ sở sản phẩm thực phẩm chế biến á, thì mình chỉ cần list thêm cái danh sách hàng hóa của mình vào cái số FDA đó thôi. Còn nếu như trường hợp mà mình sản xuất ở một cái địa chỉ khác là mình phải đăng ký cái số FDA ở cái địa chỉ khác nha. Những sản phẩm mà riêng ha, mình phải phân biệt riêng. Bò với cá là hai cái hạng mục hoàn toàn riêng. Bộ Nông nghiệp Mỹ sẽ quan tâm tới sản phẩm được chế biến từ gia súc và gia cầm và cá da trơn. Gia súc và gia cầm bao gồm đồ tươi và cả hàng đã qua chế biến. Cho nên là những cái liên quan, những sản phẩm như gia súc, gia cầm, thịt gia súc, gia cầm và cả trứng nữa thì ở Việt Nam mình là không được nhập vào Mỹ rồi đó. Chỉ có cá là cá ba sa thì mình được nhập vào. Còn những cái thủy hải sản khác thì mình vẫn được nhập vào và lúc đó FDA quản lý. Thư nghĩ là hình như là hết cái câu hỏi dành cho Registrar Corp rồi ha.
Vậy thì Thư sẽ nhường lại cho bên anh Thành, các bạn bên Amazon để phản hồi những câu hỏi của các anh chị về Amazon. Xin cảm ơn các anh chị. Dạ rồi, cảm ơn chị Thư cũng như là các anh chị doanh nghiệp mình đang đặt rất là nhiều câu hỏi, thì cũng rất là mừng vì các anh chị mình đang có những cái thắc mắc và những cái chủ động mà mình muốn làm với Amazon. Thì từ phía chị Thư thì cũng đã giải đáp khá nhiều cho mình về những cái thông tin về giấy tờ cũng như là những cái giấy phép cần thiết để mà mình đủ điều kiện nhập khẩu vào thị trường Mỹ. Thì từ phía Amazon thì Thành cũng sẽ trả lời những cái câu hỏi của các anh chị. Thì với cái câu hỏi các anh chị mình hỏi là về cái email để mà liên hệ, thì như cái slide nãy Thành trình bày thì cũng đã có đó, là các anh chị mình chủ động liên hệ với lại agsvietnam@amazon.com, thì các anh chị mình có thể gửi cái email của mình qua thông tin về doanh nghiệp, về những cái sản phẩm mà mình dự định triển khai, cũng như là những cái thắc mắc, các yêu cầu từ phía bên mình. Thì từ phía đội ngũ Amazon Việt Nam sẽ phân bổ cho các bạn quản lý về tài khoản doanh nghiệp, sẽ hỗ trợ mình trong trường hợp là sản phẩm của mình có tiềm năng và cạnh tranh so với trên thị trường Hoa Kỳ. Rồi em sẽ trả lời một vài câu hỏi của các anh chị ha. Với cái câu hỏi là với cái sản phẩm là tương ớt thì mình nên nghiên cứu ở đâu? Thì như nãy Thành cũng có nói với các anh chị là hiện tại là mình có rất là nhiều cách để mà mình có thể nghiên cứu về thị trường trên Hoa Kỳ. Đầu tiên đó là mình nghiên cứu qua những cái kênh về báo cáo thống kê, hay là những cái kênh online khác, hoặc là những cái kênh offline từ phía bên thị trường Hoa Kỳ. Thì các anh chị mình có thể nghiên cứu qua những cái công cụ ví dụ như là Helium 10. Helium 10 là công cụ đang cung cấp cho mình cái lượt truy cập cũng như là lượt tìm kiếm từ khóa từ những cái người mua hàng. Ngoài ra thì anh chị mình có thể nghiên cứu qua Statista. Statista là một cái hệ thống có những cái báo cáo và thống kê về ngành hàng nói chung và cụ thể về những cái ngành hàng ngách hoặc là tiềm năng bán hàng của cái sản phẩm đó. Thì đây là những cái công cụ mà Thành nghĩ là anh chị mình có thể dùng để mà mình tìm kiếm những cái thông tin về sản phẩm của mình. Ngoài ra thì trực tiếp trên Amazon cũng sẽ có những cái tab, những cái trường mà mình có thể nghiên cứu về sản phẩm. Như nãy Thành có nói là có cái tab về Amazon New Bestseller, đó là cái kênh, là cái cách để mà mình xem những cái sản phẩm mà những cái bạn mạnh trong cái ngành hàng đó đang bán, đang được trình bày như thế nào về thông tin, hình ảnh sản phẩm, cũng như là về những cái giấy phép, những cái chất lượng mà họ cần để mà có thể mà được phê duyệt và bán trên cái ngành hàng đó. Thì sẽ tùy vào cái sản phẩm của các anh chị mà mình sẽ cần có sự nghiên cứu cụ thể hơn. Thì ở đây đối với sản phẩm ngành tương ớt thì Thành sẽ chỉ cho các anh chị mình cái cách tổng quát để mà mình nghiên cứu. Còn ngoài ra khi mà các anh chị làm việc trực tiếp với lại Amazon Việt Nam thì cũng sẽ có những cái bước để mà mình làm sao mình chọn được đúng cái đối tượng mà mình mong muốn mình muốn bán. Rồi câu hỏi tiếp theo mà Thành muốn nói ở đây đó là cái câu hỏi về cái ngôn ngữ trên sản phẩm. Thì như nãy Thành cũng có trình bày là với những cái thị trường mà mình đang muốn bán đến thì mình phải để cái thông tin sản phẩm của mình bằng ngôn ngữ địa phương đó. Ở đây ví dụ là thị trường Hoa Kỳ thì chắc chắn là cái sản phẩm của mình phải có tiếng Anh. Còn cái việc là sản phẩm của mình có ngôn ngữ tiếng Việt hay là tiếng Pháp gì đó thì chắc chắn là mình cũng phải dịch thuật sang hoàn toàn bằng tiếng Anh để mà người tiêu dùng bên đó họ có thể đọc hiểu được tất cả những thông tin trên cái bao bì đóng gói của mình. Chứ mình sẽ không để song ngữ hay là nhiều ngôn ngữ vẫn tốt, nhưng mà cái tối thiểu và cái bắt buộc đó chính là ngôn ngữ của địa phương đó, chứ không phải là chỉ là có một ngôn ngữ rồi mình để đó thì nó không đúng. Mình phải dịch sang cái ngôn ngữ mà cái thị trường mà mình đang mong muốn bán. Rồi một câu hỏi là nếu đã đăng ký thành công gian hàng chuyên nghiệp 39.99 đô một tháng thì sau đó mình off vì không có listing sản phẩm thì tài khoản đó Amazon vẫn sẽ cung cấp cho các anh chị ha, mình sẽ không hủy hay là vô hiệu lực gì hết. Thì Amazon vẫn sẽ chặt phí nếu mà mình vẫn đang ở trong cái tình trạng là account về professional. Còn nếu mà mình hạ xuống tình trạng là account individual thì
thì mình sẽ không bị mất phí. Nếu gian hàng đó không thuộc nhà sản xuất trực tiếp mà đa số là OEM và kinh doanh là các sản phẩm khác thì có được không? Thì cái này chắc là mình sẽ cần phải nghiên cứu cụ thể hơn cái sản phẩm đó là gì, và mình OEM từ những nhà khác thì cái sản phẩm đó có hóa đơn như lúc đầu Thành có trình bày hay không, tại vì mình sẽ cần phải chứng minh nguồn gốc của mình. Nếu mà mình xác định là mình bán trên những thương hiệu đã được đăng ký ở bên Mỹ rồi thì mình phải được ủy quyền từ phía cái chủ thương hiệu đó, cũng như là có những cái hóa đơn hợp pháp là mình đang nhập khẩu từ nhà đó và mình bán, và mình phải bảo đảm được chất lượng của sản phẩm. Công ty A đang là chủ thương hiệu khẩu trang y tế, nhà sản xuất là công ty B. Thì như nãy Thành cũng có trình bày, thì đối với cái ngành vật tư y tế và khẩu trang thì hiện tại là từ phía Amazon đang có rất là những cái quy định khá là cần phải đạt được trước khi mà mình có thể triển khai được. Thì như Thành cũng có nói là với việc là mình muốn triển khai khẩu trang trên Amazon thì mình phải là nhà sản xuất hoặc là chủ thương hiệu. Nếu mình là nhà sản xuất thì mình sẽ phải cung cấp giấy là mình sản xuất và mình là chủ thương hiệu, và mình gia công từ một đơn vị khác thì cũng sẽ không được. Mình phải là vừa là nhà sản xuất và là chủ thương hiệu cho cái đó. Tại vì nếu mà mình chỉ là chủ thương hiệu thì có nghĩa là mình đang thuê gia công bên ngoài, chứ mình không có phải là người trực tiếp sản xuất sản phẩm đó. Chi phí của gian hàng sẽ được cộng thêm nếu đồng thời bán tại thị trường châu Âu, và sẽ tính phí cụ thể thế nào để đồng thời bán đến 21 thị trường tại gian hàng Amazon. Thì câu hỏi này hiện tại là đội ngũ Amazon Việt Nam sau một cái quá trình làm để mà mình có thể có được những cái lợi ích cho doanh nghiệp Việt Nam, thì sắp tới là cái chi phí sẽ chỉ có một loại thôi và sẽ được tính một lần duy nhất để mà mình có thể bán được cho tất cả các thị trường trên Amazon. Không nghĩa là mỗi tháng mình sẽ chỉ trả một mức phí cố định thôi, chứ mình sẽ không phải là trả trên từng thị trường khác nhau. Thì đây là cái mà đội ngũ Amazon Việt Nam cũng đã cố gắng để mà có thể hỗ trợ được doanh nghiệp Việt Nam mình cho cái quá trình triển khai trên Amazon. Các anh chị mình có thể có thể là nghiên cứu về cái mức phí với đội ngũ Amazon để mình biết được là mình sẽ mất bao nhiêu loại phí để mà mình có thể mình bán được cho tất cả các thị trường trên Amazon ha. Có câu hỏi là chúng tôi đã mở tài khoản tại Amazon Pháp và đồng bộ trên thị trường US, EU từ công ty tại Paris, Pháp. Chúng tôi sản xuất sản phẩm vitamin, các sản phẩm bổ sung thực phẩm xuất từ Đức. Nay chúng tôi muốn sử dụng công ty Việt Nam để mở tài khoản trên Amazon thì được không? Cái này em sẽ trả lời về cái tài khoản trên Amazon thì sẽ yêu cầu bắt buộc là công ty của mình phải ở Việt Nam. Mình sẽ phải có giấy phép đăng ký kinh doanh ở Việt Nam, và người đại diện pháp luật phải là người Việt Nam thì mình mới mở được tài khoản ở Amazon Việt Nam. Và chúng tôi có thể sử dụng hóa đơn mua hàng từ công ty Pháp của chúng tôi để list hàng được hay không? Thì cái này chắc là sẽ cần có những cái buổi trao đổi giữa đội ngũ quản lý tài khoản và công ty của quý doanh nghiệp để mà có thể biết được cái sản phẩm đó như thế nào, để mà có những cái bước tư vấn cho nó phù hợp. Bởi vì những sản phẩm trên Amazon như lúc đầu Thành cũng có trình bày, sẽ có những sản phẩm mà mình cần có sự phê duyệt, và có những sản phẩm mình chỉ cần phê duyệt trong một vài ngách nhất định. Thì cái này từ phía Amazon cũng sẽ phải cần nắm rõ hơn về sản phẩm của các anh chị để mà có thể hướng dẫn. Xin hỏi Amazon về cách thức đăng ký các tài liệu cần thiết, đăng ký, thời gian đăng ký và cách thức gửi hàng sang Amazon, cũng như phương thức thanh toán và chi phí liên quan. Thì ở đây các anh chị mình có thể vào được cái trang mà Amazon đã Việt hóa để mà giúp cho các nhà bán hàng hoặc là doanh nghiệp ở Việt Nam mình nắm được. Đó chính là trang sale.amazon.vn. thì ở đây có tất cả những cái thông tin về Amazon Việt Nam, về cách thức vận hành, về các loại chi phí,
về cách làm sao để xây dựng thương hiệu, cách listing sản phẩm, cách chuẩn bị bộ hồ sơ để tạo tài khoản. Thì trong quá trình các anh chị mình nghiên cứu thì cũng có thể liên hệ với đội ngũ của Amazon Việt Nam để mà cùng đồng hành với các anh chị, và mình cũng có thể chủ động tham khảo qua cái website mà Thành vừa nói, sale.amazon.vn, để làm sao mà mình có thể mình tìm kiếm được những thông tin mà mình đang thắc mắc. Câu hỏi là chúng tôi sử dụng công ty Hồng Kông để đăng ký mở tài khoản Amazon được không ạ? Thì như nãy giờ Thành có trình bày là sẽ không được nha các anh chị. Mình phải sử dụng cái giấy phép đăng ký công ty ở Việt Nam thì mới được hỗ trợ từ phía đội ngũ Amazon Việt Nam. Chúng tôi muốn giao hàng đến tận tay khách hàng tại Việt Nam được không ạ? Thì ở đây mình sẽ phải nói về vấn đề là Amazon Việt Nam đang hỗ trợ các doanh nghiệp xuất khẩu qua thị trường Hoa Kỳ, và mình sẽ không bán cho thị trường nội địa nha các anh chị. Thì các anh chị mình lưu ý chỗ này, có nghĩa là mình sẽ không bán ở thị trường Việt Nam mà mình sẽ xuất khẩu sản phẩm của mình sang Mỹ và bán cho thị trường Hoa Kỳ, người tiêu dùng Hoa Kỳ, và Amazon sẽ không thể giao hàng đến tận tay khách hàng tại Việt Nam được, tại vì hiện tại là chưa có hỗ trợ cho thị trường Việt Nam. Và tất cả những sản phẩm của mình cũng sẽ phải chuyển tới kho của Amazon ở bên Hoa Kỳ, chứ không phải là mình chuyển tới kho của nhà máy mà mình đang đặt. Thì các anh chị mình lưu ý chỗ này ha. Mình sẽ chuyển sản phẩm từ bất cứ đâu cũng được, nhưng mà phải chuyển tới kho của Amazon. Hệ thống. Thì các loại chi phí thì là các anh chị mình sẽ được tự tìm hiểu. Các anh chị mình nghe rõ không ạ? Các anh chị mình vẫn đang nghe em nói đúng không ạ? Thì các chi phí sẽ được thể hiện rõ trên những cái thông tin mà trong cái website mà Thành vừa mới gửi cho các anh chị. Thì các anh chị mình có thể vào đó mình xem. Còn từ phía đội ngũ Amazon Việt Nam là chúng tôi sẽ không có bất kỳ cái chi phí liên quan nào, và chúng tôi sẽ hỗ trợ doanh nghiệp như là một đối tác để có thể cùng đồng hành và phát triển sản phẩm cho người Việt và quảng bá đến người tiêu dùng trên toàn thế giới. Có một câu hỏi liên quan đến các trang thương mại điện tử nội địa là Lazada, Tiki, Shopee, thì hiện tại như nãy giờ Thành có trình bày thì sẽ không liên quan về cái thị trường nội địa ha các anh chị. Mình sẽ chỉ bán cho thị trường US thôi, và mình sẽ không có ship về cho người tiêu dùng ở Việt Nam. Rồi, không biết là Thành có trả lời thiếu câu hỏi nào hay không? Mình sẽ check chat. Anh Long ơi, chắc là xong rồi đó. Vâng ạ. Anh Thành có nghe Long nói rõ không ạ? Em nghe. Vâng. Vâng ạ, xin cảm ơn chị Thị Thư cũng như là anh Thành đã có những cái thông tin phản hồi cho các anh chị doanh nghiệp. Ban tổ chức cũng đã gửi những cái contact thông tin liên hệ từ đại diện đến từ Regis Jacob và cho chị Thư cũng như là phía Amazon, để các quý vị các anh chị doanh nghiệp, nếu chúng ta còn có những thắc mắc, còn có những câu hỏi chúng ta chưa được giải đáp trong cái buổi webinar hôm nay, thì các anh chị có thể liên hệ trực tiếp các diễn giả để giải đáp thêm. Và một lần nữa thì thay mặt cho ban tổ chức, Cục Xúc tiến Thương mại, Hội Lương thực Thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh FFA, đại diện của Regis Jacob Hoa Kỳ cũng như là đại diện Amazon Global Selling Việt Nam xin gửi lời cảm ơn chân thành đến quý vị doanh nghiệp đã dành thời gian tham dự chương trình. Chúng tôi sẽ tiếp tục
hỗ trợ các anh chị trong những chương trình tiếp theo. Một lần nữa xin cảm ơn ạ và hẹn gặp lại.